Em vô đó, cái đó em ăn được 20 điểm. Ồ, dạ lúc đó đánh đánh lon đó ha. Đánh lon. Sao thấy market khoảng 8:30 nó hay có breakout á hả? Yep, cái đó Cái đó là là pre-market news. đó. News, Rồi vậy news. 8 giờ rưỡi đó là Break out hay là break down thì cái giờ đó là giờ mà coi như là mình live. Ok. Giờ có muốn gắn cái kia vô nữa không? Bỏ cái gì ạ? chúc mừng anh Andy, vậy là gỡ lại bữa thứ sáu xong là được là có lời luôn bữa nay luôn rồi đó ha. Hôm Quá nay còn dư. lời nữa, lên tới mấy cái kháng cự này mình quất cho nó đẹp, cho không đẹp không ăn tiền á. Lên được cái kháng cự này là quất đẹp luôn á. Lúc đó anh Tuấn Sung phải nhảy vô nha. Dạ. Anh Tướng Xu phải nhảy vô, anh Andy nhảy vô, anh Tướng Xu phải nhảy vô tắt nè. Không có nghe vợ ơi. Chưa nghe, coi coi là cái setting. No. Coi cái setting này của lớp nè. Dạ. 75 220. Go, no no. Yeah. No. Don't use the default, use the larger tag. Yeah. Both. Ok, dạ, escape đi. Nói đi. Alo, Nói đi. nhà mình ai nghe em nói ta? Nghe nghe. Nghe. Ok, Nghe. thank you. Đừng echo it. Hello. Hello, nghe đó. Nghe. Dạ, Nghe không chứ. sao, tụi em gần nhau cho nên bây giờ test để hai đứa không bị echo thôi. Hôm bữa Trey á, là đứa trong phòng đứa ngoài, còn bây giờ là để gần nhau đó. Cho nên tụi em test á, cái mic á, để không có bị echo. Trade ESC3CME at Rhythmic by 22. Rồi, lên trên đó đi. Lên trên đó đi rồi mình quất nó. Là có, nếu mà nó lên 200 như vậy là nó qua 30 khoảng 30 điểm. Để coi. Mình lên tới 220 đây nè. 47 điểm. Ồ. Có thể nó rớt ngay cái kháng cự này nữa đó, chưa biết không. Kháng cự này suốt đêm nó bây giờ vậy nè. Mấy con cá mập á Trade là nằm ở đây ha. MPG3CME at Rhythmic Đó, by bây 20. giờ á là theo anh nghĩ là nó muốn nó lên nó take stop của mấy con cá mập đó trước cái đã, rồi xong rồi nó mới đập xuống. Lên take mấy cái stop ở đó rồi xong rồi mới đập. Đó, thành And thử validation của 30 ở 232 nha. Hôm nay anh Minh lên sớm dữ vậy ta? Anh Minh hết bệnh cho anh Minh. Good morning everyone. Ủa sao Chào Minh đã nói một chút nhỏ vậy rồi ta? nhưng mà cái giọng nó hơi đau một chút cho nên là I'm gonna just listen. Good morning Minh. So it looks like you guys are going crazy that last week. Why crazy? Yeah, good lesson. What happened to the 1% and ending? I break my own rule, right? That's not my rule. That's you guys' rule. Exactly. This No. this is this That is is not for 1%. that 1% rule is for anybody who's trading less than 3 years. Okay? Wow.
That's After three awesome, man. years, you do whatever you want. I now I have something to look towards. No. You look forward to this. Okay, let me show you. Let me show you. This is what you look forward to. This is what you look forward to. Yeah. This is what you look forward to, man. What is that? What the heck? Who account is that? That is one of my teacher. That's one day Wow. earning. Wait. Is that that's one trade? That's one day earning. You gotta be kidding me. No. This Last is year he this made is $27 unfair. million dollars. That's unfair. No, it is very fair. He's very skillful. That's that's somebody's lifetime, and he made it in one day. Yeah. Last year he made How is that $27 million fair? dollars. Jesus Christ. So that's what you have to look forward to. The only Awesome, problem man. is, Awesome. can you handle the heat? You see, Uh it's huh. you see the final result, right? You Right. see the final result. But on that trade, he was in $700,000 of heat before it worked, Wow. right? So Wow. you know, yeah, I saw So that trade maybe that is live, live. wow. Maybe that is his 1%. No. His right now he's trading with a $6 million account. His daily goal is about Oh, $300,000. got it. Hmm. Bỏ gì vậy? Well, that is something to look towards. Wow. But it's you know what? For 1 week that not being with you Trade guy. ESC3CME Oh at man, Rhythmic it by doesn't feel good. 22. Trade It ESC3 doesn't feel CME Beside good. at being Rhythmic sick. sell 21. Iceman Nope. and Why it doesn't feel QZ3CME good, sell man? at It doesn't feel good when I see 15,185 by cost everybody is 30. like Trade everybody EST3CME is at gaining the Rhythmic sell knowledge 30. and everybody Trade is improving, and then I'm EST3CME at 1 week Rhythmic behind sell already. 79. Uh oh. And so you should watch Yeah, our live stream on YouTube. Trade EST3CME at Rhythmic sell yeah. 22. I'm because I feel better today, and then I'm gonna go back and look at back at all the video because I don't want to look at it when my head is like on cloud nine. I understood you don't have to, but I'm saying like we live every day, and then Yeah, also we have classes last week. We post on YouTube. yeah. Tại vì đang bệnh nó không có muốn coi, tại vì coi mất công hả, không có take hết cái information đó, Trade nào khỏe EST3CME at lại xong rồi Rhythmic bắt đầu by coi lại. 25. Yeah, no problem. Phải lên 200 mà, nó có liquidity trên 200 mà. Market open sớm rồi không biết nó chạy lên rồi sau đó nó chạy xuống. Nó có liquidity tới 250 lận. Yeah, 250 là 50% retrace đó mẫn. Dạ. Xin lỗi, that's 618 chứ. 618. 618. Uh, 14914 14914 250 Trade 250. EST3CME at Rhythmic by 20. Lên tới đó là tôi quất cho đẹp. Không có nghĩa là lên tới đó là mình nhắm mắt mình quất nha nhà ha. Mình quan sát coi coi là cá mập nó có vô không, rồi lúc đó mình sẽ quất ha nhà ha. So
đây là kho báu. Cái vàng này là kho báu nha. Kho báu bên trên, rồi cái xanh này là kho báu ở bên dưới. So, mình có những cái chuyện gì? Trời ơi, lên tới kháng cự này cho mình coi. Mẫn đủ sở hữu rồi hả Mẫn? Rồi, Mẫn. Dạ đủ anh. Mẫn chơi cái giờ mà cỡ 8 giờ cho tới 9 giờ đó. Dạ. Nó không, coi như là nó không có volatile mấy. Dạ. Thử nó. Trúng cái gì vậy? Yeah. Trời ơi, I love me some Thinkorswim. Ha ha. Love me some Thinkorswim. Talking about Thinkorswim. Good morning cậu. Chuẩn bị tinh thần chưa cậu? Cậu có biết game plan chưa cậu? Lên tới những cái kháng cự này là mình đánh short ha cậu ha. Hy vọng cho nó lên tới đó đi. So far cái kháng cự này là nó giữ suốt đêm rồi đó. Cái đó là wave 5 hả? Wave 4, wave 5 là đi xuống. Yeah, wave 5 là đi xuống. Okay. So lên tới đây á, là complete wave 4 đó. Có thể nó chỉ có lên tới đây thôi. Tại vì cái wave 4 nó không có chắc chắn là nó bằng cái wave 2. Thành thử suốt đêm đó lên tới cái kháng cự này nó đập xuống đó. Cứ lên tới đó là đập xuống. Thì không biết là nó có đập qua lên tới đây không. Nếu mà lên tới đây á, là ấm hơn nữa. Lên tới Nó đây. là nó nằm ngay thằng 30 hả? Dạ. Bây Trên giờ chút xíu. trên 30 chút. Đó, hy vọng là lên tới cái phạm vi đó. Lên tới cái wave 4 đó là mình đánh short, yeah. Mình sẽ ngồi đó mình quan sát coi cá bập nó có vô không. Là vấn đề nữa đó là bây giờ như là mình quay qua cái chart lại đó. Lên tới đó là rất là ấm luôn. Là tại vì nguyên một đám nó mua trong cái phạm vi này nè. Nó mua mấy ngày trong cái phạm vi đó đó. Là nó phải tống hàng ra ha cậu ha. Yeah. Là coi như nó sai rồi. Bây giờ nó chỉ có ngồi đó nó cầu là ok. Lên tới lại đây á, là nó sẽ tống hàng. Hợp lý. So, ngày hôm nay mình có thể có sideways market nữa. 126 điểm từ đỉnh cho tới đáy thì có thể là mình có sideways market nữa. Thành thử nếu mà sideways market á, là mình sẽ đánh 30 cách này. Nếu mà nó là sideways. Nếu mà nó là sideways á, là nó sẽ lên tới 30 rớt. Xong sao đập lên tới 30 nữa, xong cái rớt nữa. Đó là sideways market. Okay. Mình cũng có thể có sideways market lắm. Tại vì hôm thứ 6 đó là big move down. Đúng không cậu? Đó, so next thing is sideways. Or nó continue down one more day and then sideways. Thì chuyện đó mình chưa biết được. Cỡ 10 rưỡi mình chỉ biết được. Bây giờ mình chỉ có chờ nó mở cửa rồi mình đánh thôi. Hy vọng là nó đập lên đó là ấm luôn á. Em thấy trend lên khá mạnh á, cứ đó đùng tới yến cái nó nhảy lên, nó không có vô tới quả đen được. Dạ. Bây giờ ok, thì bây giờ chuyện gì xảy ra? Cái tình trạng này nè, cái
tình trạng này á, ok, là mấy người short là nằm vị trí ở đây hết nè ha, không? Thì nếu mà nó muốn đi xuống đó, nó phải đập lên, nó take mấy cái stop đó, rồi xong nó dưới rớt. Ok, thì bây giờ mình nói thí dụ đi, mấy anh đi short từ đây nè, đó là stop của họ là đâu, trên đây hết, không? Thì nó phải đẩy lên, nó lấy những cái stop đó, rồi xong nó hồi giá nó vô để cho nó đánh xuống, không? Là vấn đề là như vậy. Thành thử hy vọng là nó hồi lên tới ngay trong cái phạm vi này, rồi nó take mấy cái stop của mấy anh này ra hết, rồi xong nó đập xuống. Còn không, nếu mà nó lên đây mà nó rớt xuống, nó giữ 30, nó quanh đầu lên á, thì mình kiếm đường mình long. Tại cái là trong hai những cái game plan đó, tại vì bây giờ mình sẽ quay qua cái quay qua cái chart lớn chút xíu để cho nhà coi. Oops. Ủa? Ôi trời trời. Còn mấy phút? 7 phút. Đây nè. So, nếu mà mình nói về cái chart lớn nè, actually để đem qua. Nếu mà mình nói về cái chart lớn nè, thì cái khí thế là đang ở đâu? Đang đi xuống, đúng không? Cái power là đang đi xuống. Thì cái chân này là chỉ có chân hồi thôi, không? Rồi xong next move. Hai nữa đó là nó sẽ back and forth như vậy, thì có thể là nó đánh trong một cái range như vậy thôi, không? Đó, thì một trong hai đó thôi. Chứ còn một cái chuyện mà lên cao lên tới đây á, thì thật sự chuyện đó hiếm hơn. Có thể xảy ra mà hiếm hơn. Tại vì cái lực xuống đây nó quá mạnh, thành thử cái này á, là luật hồi thôi. Là bà con đang ngồi chờ để cho mày hồi, rồi tao đập xuống. Đó, trường hợp là như vậy ha. Cứ hồi mạnh mạnh vô. Trời ơi, thấy không? Kháng cự này đập lên không nổi, không? Có thể that's it. We don't know. Hay giờ? Giờ có thể short. Spill down mà vợ, đúng không? Rồi cả nhà mình có câu hỏi gì không? Có thắc mắc gì không cả nhà? Nếu mà nó keep giữ là 30 nè, meaning là nó đập không có dưới 30 được á, thì mình kiếm đường mình long. Ok, là cái long này á, là mình đi theo mấy cọng dây. Một trong hai. Để coi chuyện gì sẽ xảy ra. Chiều cha mẫn đủ xã hội rồi, khỏi đánh luôn. Ngồi ủng hộ gà nhà, ủng hộ đội nhà. ủng hộ đội nhà. Ủa sao gà độ sao hôm nay không nói năng gì hết anh Tuấn? Gà độ sao hôm nay không nói năng gì hết trơn ta?
Dạ đang theo dõi. Bây giờ đang là phải tập trung để mình chiến đấu. Ồ, dữ gì đó hả? Quá dữ, Sàng tinh thần quá cao luôn á. quá trời dữ luôn. Ủa gà độ máy tính của anh về chưa? Amazon nó bị delay lại, chắc ngày bữa nay nó mới về sao. Bữa tưởng nó kêu thứ bảy mà nó kêu nó bị somehow delay á. Dạ phải. Dạ. Cái này mình có thể đánh là khi đồng quả đen mà thấy nó đổi hướng, nến đổi chiều rồi mình nhảy vào mình đánh ngược lên được không anh? Được em, được. Vẫn đủ đúng kỷ luật mà. Vẫn đúng kỷ luật. Vẫn đúng kỷ luật. Cái Yến á, với cái 30 gần nhau quá, thành ra đúng ra mình không có nên đánh xuống ha. Mình không nên đánh 30 á, tại nó gần Yến quá nó bounce lên á. Mà đánh Yến cũng nguy hiểm tại vì nó gần 30 quá, nó lên cũng là cái chỗ đó, cái chỗ mà lúc đó 9 giờ lại 9 á, thì nếu mà mình entry đó thì cũng hơi nguy hiểm. Hai cái dây gần nhau. Với lại giờ này là 9 giờ 28 rồi ha. Bây giờ là mình sẽ không có làm gì hết á. Mình không có vô, ý nói là mình không có vô position mới. Nếu mà mình đã vô rồi á thì mình gán mình cầm cự nó ha, chứ còn mình không có vô position mới. 250 để kiếm 250, coi cá mập nằm trên 250 nữa rồi. Chưa chà. Vậy là nó Good morning Brandon. Vậy đó là có thể nó lên tới cái phạm vi ngay đây lận. Wow, dữ vậy. Trên đây á, là mình cũng có kháng cự nữa nè. Đây, gắn cái này qua 5 giờ chiều PM. So, đây á là 50%. Oops, xin lỗi, đây là 50%. Trade EST3 CME at rhythmic cell 20. Trade EST3 CME at rhythmic Rớt, cell 20. trời ơi. Trade EST3 CME at Coi, rhythmic coi. cell 20. Bạn làm chuyện chi? Trade EST3 CME at rhythmic cell 21. Trade NQZ3 CME at rhythmic cell 20. Trade EST3 CME at Order filled. Mình lon cái ha nhà ha. Mình lon cái. Nhà muốn đi á thì đi mỏng mỏng thôi ha. Chỗ này hơi nguy hiểm chứ không phải giỡn đâu. Trade EST3 CME at rhythmic cell 20. Order filled. Trade EST3 CME at rhythmic by 20. Trade EST3 CME at rhythmic cell 68. Chỗ này hơi nguy hiểm. Order filled. Trade EST3 Order CME filled. at rhythmic by 24. Trade EST3 CME at rhythmic by 47. Trade EST3 CME at rhythmic by 50. Trade EST3 CME at rhythmic by 24. Đi. Trade EST3 CME at rhythmic by 23. Trade EST3 CME at rhythmic by 26. Đi, đó. Order submitted. Y chang. Order filled. Y chang theo bài ha. Lên trên đây là chúng nó sẽ đập cho một coi đó, nó take stop của mấy thằng short ngay đây không? Short ngay khúc này on Sunday nè, đó, lên nó take stop hết. Đó. Lên. Chưa chà. Order filled. Lên. Đó. Lên. Lên cho tôi nhờ. Lên cho tôi nhờ. Order filled. Lên cho tôi nhờ. Lên cho tôi Order nhờ. submit. Order filled. Đó. Lên tới. Chuẩn bị lên tới. Order Lên tới kháng filled. cự. Order filled. Lên tới kháng cự kia đã. Lên. Order filled. Nhà mình có ai lon nãy không? Wow, chúc mừng, chúc mừng. Order filled. Cảm ơn. Order filled. Lên cho tôi nhờ, còn nữa, nó còn nữa. Nó phải lên tới cái kháng cự đó nó mới chịu được. Ngay trên giữa cái hộp đó. Sao nha? Cái màn hình không có rõ bắn hả? lên ngon quá ha. cái màn chạc á, nó không có chiếu hết nguyên cái màn chạc luôn, nó chiếu tới chút xíu tắt hơn nữa ngay cái chỗ Ủa vậy đó hả? Kỳ vậy? Em coi. You have to reset Discord. Who has to reset, me or
No, the viewer, because it happened to me. I just swipe up on Discord and brought it back and it Order worked. filled. Ok. Anh tính reset cái Discord của anh đi, log out đó, lên lại. Ok. Ở đây nhìn thấy ok mà. ST3CME at Rhythmic Cell 27. Trade Wow, lên dữ ha. ST3CME at Rhythmic by 50. Rồi bây giờ mình chờ đánh xuống thôi ha. Trade ST3CME at Rhythmic Cell 26. Wow. Iceberg and QZ3. So you got in with one contract, Andy? 8.25 cross 10. He got 7 right now. ST3CME at Rhythmic I by think he 50. scale out. Trade ST3CME Order filled. 27. Order filled. ST3CME at Rhythmic. Coi lời khui đi ở trên nha. Ở trên nó còn lên rồi đó. by 57. Wow, dữ quá ha. Còn lên tới khoảng 250 á. ST3CME at Rhythmic by Lên hốt 43. cá mập hả? Stop and QZ3CME Order by filled. 15,223.07 Order filled. volume 218. Trade ST3CME Này at cái này Rhythmic hơi by ngại 25. không dám vô. Tại Trade gần 30 quá ST3CME với at lại Rhythmic vừa by mở cửa đó. 25. Order filled. Trade ST3CME at Rhythmic by 33. Trade Dạ nó cũng gần quá rồi anh. ST3CME at Nó gần Rhythmic quá. by 25. Ra rồi thôi, Trade đợi. ST3CME Dạ at đúng rồi. Rhythmic by Chờ đánh xuống 21. rồi. Trade ST3CME at Rhythmic Cell 24. Cái này cái 30 củ này, lên đến 30 củ hả? Ôi trời, nãy giờ nói quá trời không ai nghe hết. Rồi nếu mà như vậy đó là có thể nó lên tới kháng cự ngay đây. Lên tới kháng cự đó càng đẹp. Đó, lên tới đó đi. 68 là cái gì vậy anh? Cái đó là fifth level retrace ha. Bữa nào vậy? Rồi lên tới đó luôn rồi. Quá dữ. Quá dữ, quá dữ, quá dữ. Quá dữ. Chưa. Lên một phát, úp một phát mấy chục điểm. Chưa. So you are all out of your position, Andy? Yes, I'm flat. That's called flat. Okay. Okay, so you started to scale out at the big green line. No, right around here, 50%. Wow. 50% là started to scale out. Yep. Rồi 30 là nó invalidate rồi nha. Ồ vậy đó hả Mẫn? Thank you Mẫn. Dạ. Ồ dạ đúng rồi, cái lần này của mình nè. Ok, nếu mà invalidate 30 đây á, mình có thể kiếm được. Rồi, lên đó đi. Lên đó. So 250 nè, là nó có cá mập nằm ở đó ha. 250. Wow. Quá dữ. Lên nữa đi. So you short at 250? Yeah, we will be looking for a short. Trời, cây đi lên ghê quá hả? Yeah. Nó chạy 60 điểm mà. Wow. 60 mấy điểm mà. Giờ có đánh không gì vậy? Ồ, ra cái lon lẹ quá hả? Trời ơi, xong chờ nó lên tới 50 rồi với ra. 75 điểm. Chạy 75 điểm á. Yeah. Mình đánh cái short này trước ha, scalp mỏng thôi ha. Order filled. Scalp mỏng thôi. Order filled. Mỏng thôi nha. Nếu mình sẽ gán mình ăn cái cây này lên tới yến ha. Mỏng thôi. Iceberg and QZ3CME sell at 15,247. Order Không có chuyện filled. đó đâu bạn. Bạn lần đầu tiên bạn đụng đây là không có chuyện đó đâu. Bắt đầu cái mập nó vô một chút xíu rồi đó. Order filled. 15,248.5 cross 9. Trade ST3CME at Rhythmic Cell 45. Trade ST3CME at Rhythmic Cell 39.
có trên Wow, 300 nó nữa đập qua nha. luôn. 300 có nó vô đó. Dạ thấy rồi mình. Thank you mình. Lên rồi. Ok. Vô vo ngay đây nè vợ. Gần tới kho báu hả? Chập. Kho báo rồi dạ. Iceberg ESC3 CME buy at 4,389.25 cross Cái hồi nó quá mạnh đó, cái hồi của cái Hồi quá mạnh. Chứng tỏ là bà bấm Order short filled. quá nhiều Order rồi. filled. Bị You kẹt. will be looking at We looking for a short. Order add in more short. order filled. Order filled. Trade ESC3 CME at Rhythmic Cell 21. Trade ESC3 CME at Rhythmic by 90. Trade ESC3 CME at Rhythmic by 20. There you go. It's gonna start dropping now. Hit right up to the red line. Order filled. Order filled. 25. Order filled. Trade ESC3 Đó. CME at Rhythmic Cell 30. Đi mau. Iceberg and Đi mau. CME sell at Đi mau. 15,244.75 crossed 11. Trade Yep, it's coming back. CME at Rhythmic Đi Cell mau, 20. đi mau. Trade ESC3 CME at Đi Rhythmic mau. Cell 33. Iceberg and QZ3 CME buy at 15,236. Nhà mình có tiền đó là scale out từ từ ha. Tại vì có thể nó hoành đầu lại lên lại lần thứ nhì nó dưới rớt ha. Dạ có cái gì vậy? Trade and QZ3 CME at Rhythmic Cell 71. Trade ESC3 CME Đó. at Rhythmic by 20. Đó. Order submit. Order filled. Từ gần đủ sở hữu rồi. gần đủ sở hữu rồi hả? Gán ăn tới cái gán ăn tới yến ha. Là tới cái dây xanh nó bao xuống làm lâu quá. Yep. 1 năm 2 năm mà. 4 với lại 7 ATR nằm trên nha. Ủa 4 7 nằm ở trên hả? Dạ. Ồ nó mới ship hàng đó hả? Oh wow. Mới ship anh. Oh wow, ok. Chúc mừng nó còn nó gớt. Ủa 7 ATR nằm trên hả? Vô đúng kháng cự của mình rồi xong rớt ha. Đó, không chuyện giỡn được. Không có giỡn được. Đó. Nhà mình có tiền đó là bắt đầu ra từ từ ha. Rồi xong rồi mình giữ một con cho nó chạy. Dở tới đâu rồi? 30 hướng lên là nãy nó chạy 81 điểm nha. Ủa? Vậy đó hả? Dữ vậy? Dạ. Giờ nó lên lại mới xuống. Spill là chưa biết hả? Ok giờ. Đi. Đó. Có ai đánh cây short đó không nhà? Nhà mình có ai đánh cây short đó không? Có đánh nè. Nhưng mà cái candle bên Tuấn nó bị frozen, không có nhìn thấy chạy lên chạy xuống gì trơn á. Ồ vậy đó hả? Màn hình bị gì á, bị đi ra sai vô lại nó cũng bị à. Ủa kỳ vậy? Nó bị frozen, không có thấy khúc nó xuống, chỉ thấy khúc cái nến lên thôi à, lạnh đứng luôn á. Ồ vậy đó hả? You scale out giờ? Okay. Because they remember I said they're gonna maybe try to come back to a double top. Rồi. Chú chạm. Sáng nay nó squeeze quá mạnh luôn ha. Cũng không có mạnh mấy, 8 mấy. Từ đó mà xuống là chẳng lẽ là spill là up vậy? 84 điểm. Anh Mạnh nó đang hô cái ATR nào vậy anh Mạnh? Đợi anh Trúc, anh nó mời anh máy nó bị frozen cho nên mới restart mới mở lại.
Iceberg À, M23CME đi. by Bên em thấy Scale chưa vợ? Có tiền chưa? Phải dư They tiền was chứ. holding the six. Holding the They were six for holding the two. six. Thank you, Brandon. Phải. Thank you. This should be the 10, right? No, this is a 15. The 10 is above us. Okay. Iceberg Maybe nó xuống là mình thôi. Em đủ sao rồi. Order filled. Vô. Order Chưa filled. chà, có ai đánh cây đó Order không? filled. Wow, quá ngon. Có ai đánh cây đó không? Order filled. Chúc mừng Tiffany. Dạ, giờ đóng sổ đi làm ha. Đóng sổ đi làm hả? Chúc mừng Ok, tiếp giờ. nha. Mình là ôm cây này luôn á. Thank you. Mình sẽ ôm cây. Nó coi chừng nó xuống cái 15 rồi đó. Yeah. Không thì mình scale ra rồi lên đó là mình tấp vô nữa. 20 ADR nằm 207 nha. 207 hả? 207 hả? Đập qua luôn cho rồi đi, xạo hoài. Đó, đó. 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 So where will you scale out for this one, Randy? So to be honest with you, I want to hold this one all the way down to bữa mình vẽ đâu mất tiêu rồi ta. Gap fill 15.040. 15.040. I want to hold it down to at least in this area right here. Okay. Dạ. In that 15 area. gap fill là 15.040. There. Đó. Đi. Ba cha tụi mày. Ok. Xin lỗi. Đang live. Đang live bị chửi. Chơi ngu bị chửi. Đang live trên YouTube. Lộn xộn bị chửi. Ok, so cây này á, là sẽ ăn tham cho tới bến luôn á. Tới bao nhiêu điểm? 200 điểm. Rồi. Điều này là đi y chang plan rồi. Thành thử mình không có vô tư. Cẩn thận. Nó sẽ xuống 30 là có thể gặp quả đen với lại gà vàng này. 30 luôn all together. Yeah. Thì 30 sẽ phải cẩn thận ngay 30 ha. Nó phải đập qua 30 mình với quan tâm, coi như là mình với có cái sự nó phải invalidate cái 30 này nó mới rớt nữa. 30 ngay đây nha hả? Đó, đi máu. Nếu mà nó không đi qua mình phải kiếm đường đi lon ha cậu ha. Nếu mà nó giữ cái 30 đó, có thể nó quay đầu lại lên một lần nữa đó. Có thể thôi, chưa biết. Okay. So far là way 4 là nó exactly cái plan ha. Yep, way 4 là exactly như plan đó. Nó đập đúng cao. Đúng đen là nó hồi nãy vô tí nó stop out. Ủa vậy đó hả? Còn có một điểm nó stop out, nhưng mà được rồi, hơn 1% rồi. Oh, good job cậu, good job. Có khi nào nó về tới 195 rồi sao nó lên lại không vậy anh? 195 hả? 195. 195. Nó cũng có thể nó xuống tới đó rồi nó lên lại không? Nó lên nó test. Có nhiều khi nó lên nó đập qua bên đây một chút xíu để nó take mấy stop này nữa. Không? Chuyện đó mình không biết được. Mà cái so far đó là mình thấy đó là nó đi theo cái plan của mình rồi đó. Không? Những cái plan mà mình coi như đặt ra và những cái kháng cự đó là nó đi theo y chang vậy rồi đó, là lát nữa nó phải chung tiền ha nhà ha. Em nghĩ cái đáy của ngày hôm nay chắc là 180 quá. 180.
Ly tiếng của em nhỏ nghe Ly lần hơi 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 nghe hơi khó nghe. Ủa vậy hả? Ừ. Dạ nghe Có rõ thể chưa? là cái đáy của nó sẽ là make it buổi trưa hay buổi chiều. Nó chưa có in thôi. Nãy nhà mình có ai đi con quà đi. Yeah, đi quả đen là đúng sách vở. Đúng sách vở về setup. Nhưng mà đừng có đen lần thứ hai không ạ? Yeah. Đúng rồi anh. Yeah. Nãy giờ nó hold con quạ đen đó. Đúng như vậy. Không ở đây mà Order filled. là 4 7 10 15 20 nằm trên mình nha. Bây giờ nó đang lên 7 á. Ok, lên đó là mình hồi vô. Nhà mình có thể vô, anh Khánh có thể dọn vô lúc mà quả đen, ATR 1 hay là 15. Order submitted. Order filled. Nằm ở trên anh á, lúc đó anh muốn scalp. Order canceled. Thôi đủ sở hữu với Big B đây. Order filled. Nãy đủ sở hữu chưa Brandon? No, not yet. Yeah, ok. Nhà mình có ai đủ sở hữu giỏi? Hello, mọi người nghe mình nói không? Hello. Ủa Minh hơi nhỏ đó. No nè anh. Ồ anh hả? Nghe nói không? Nghe anh nói đi Nghe anh. không? Nãy giờ nói quá không nghe. Anh đủ xã hội ra. Oh, good job Mời anh. anh nha. Good job. Chúc mừng anh, chúc mừng anh. Good job. Đủ luôn rồi. Ai đủ nữa? 1% đủ rồi. Trời ơi, nhà này. Giỏi quá vậy. Nhà này quá giỏi luôn. Cảm ơn. Tôi đóng phòng luôn rồi. Nhà này quá giỏi luôn. Order filled. Ra chút xíu đi, tại vì đây nó có cá mập nó Order ngồi đây filled. ha. Mai mốt nhà mình ai cũng xong sớm vậy, chắc đóng cửa phòng sớm để cho Mandy khỏi straight tiếp. Đó, đập xuống cho tôi Order nhờ. filled. Đập xuống cho tôi nhờ. Order filled. Thiền trưởng có thể lái thuyền một mình, không có vấn đề gì cả. Rồi, giờ này là mình lái một mình luôn á. Phượng Hoàng nha, Phượng Hoàng first touch. Giờ này là mình lái một mình luôn đó. Phượng Hoàng first touch. Mình sẽ lái cho nó tới để coi. Quan sát kỹ lại coi nha, đừng có háo thắng quá Andy, từ từ. Thiền trưởng mà lái một mình là thiền trưởng lướt sóng thoải mái. Vô tư luôn phải không? Vô tư. Phượng Hoàng first touch nha, anh Khánh có vô không? Có. Hồi nãy bị quả đen bị stop out đó nha. Ủa quả đen mà stop out hả? Có nó cho tiền mà. Quả đen hồi nãy vô nó không chưa tới cái target. Stop out quả đen. Thì đúng nãy quả đen nó chạy có coi. Nhưng mà No, stop sớm. Khánh stop sớm. Hồi nãy đánh short cũng đủ sở hữu rồi. Anh Khánh cho em hỏi cái quả đen cái stock của anh là bao nhiêu điểm? 20 điểm á. Ok. Cái đó thì không. Phượng Hoàng nãy ai vô là anh đó. Anh like cái Phượng Hoàng này cũng được. Scale out ra nha anh Khánh, scale out ra nha. Yeah, scale rồi, còn có một contract. Dạ nó đụng thằng Yến rồi nó rớt lại rồi scale ra. Okay. Có thể go flat luôn rồi vô thằng gà đẻ trứng vàng. Yeah, rồi go flat rồi. Thank you. Vậy nhà mình đủ hết rồi em phải không? Nhìn đánh lon hay đánh short người ta? Anh bây giờ anh chưa đánh gì hết nha anh. Anh scale out hết rồi, đủ xã hội rồi, anh ngồi ngó rồi. Dạ đúng rồi. Không, bây giờ nếu anh đánh á, anh chuyển qua sim đánh cho nó thực tập một chút xíu. Đổi qua sim đánh, mà coi chừng coi kỹ nha, là cái ấy là mình đã đổi qua sim nha anh.
Đúng rồi, phải biết chắc thôi ngồi coi đi chứ tại bây giờ mình đang ấy làm tầm bậy mất không. Đó, thông minh á, cái đó thông minh á, giữ cái Đúng rồi, 1% đó đúng rồi. Nó ít mà là có đúng còn hơn kỷ luật. không. Đúng như vậy, Đúng. cuối năm rất là nhiều tiền, Ừ. cuối năm là Bây con giờ thì số anh cầm lớn còn nhỏ ha. lắm nhưng mà kệ nó. Cái mình chuyện mình mình chơi nhỏ mình practice luôn. cái chuyện ăn tiền lớn hay ăn tiền nhỏ, cái đó vô tư anh ơi, mỗi người nó Đúng sẽ rồi, khác, đúng không? Cái chính quan xác, chính trọng á xác. là mình có consistent và mình có theo được cái kỷ luật, cái đó Đúng là rồi, cái quan trọng hơn. đúng rồi. Theo kỷ luật thôi, phải theo kỷ luật thôi. Nói chung là học hỏi gương của mọi người cũng nhiều lắm, thấy rõ ràng. Good job anh, good job. Đi đi mau, đi đi mau cho tôi nhờ. Cảm ơn Andy. Dạ không có gì anh. Trade and Cảm ơn tiếp. Anh có thể chơi mà anh chuyển qua sim á. Dạ. Ừ. Ảnh Thôi để chưa có familiar with the platform, thành thử ảnh giờ anh ngồi anh ngó đi. đó thì Ừ. tốt nhất là như vậy anh. Rồi xong rồi anh kiếm coi như là familiarize với lại chuyện qua sim á, thì Để lúc đó familiarize, đúng rồi. dạ Tại dạ vì anh mới quá thì anh hiểu. mới quá, đúng rồi. Anh phải tập giờ ấy. Làm từ từ đi, khi nào cao nó lớn từ từ lúc đó mình có thể đánh lớn từ từ lên. Còn giờ thì anh cứ ráng kỷ luật, càng kỷ luật càng tốt. Cảm ơn hai người. Dạ. Anh mà thấy nó đụng trúng kho báu của thằng NQ không? Hồi nãy nó đụng đó. Ừ. Dạ. Nó đụng ở lúc nó lên top nó đụng rồi nó rớt xuống đó. Dạ. Tối hôm qua tụi em cũng nghĩ là sáng nó mở cửa chắc nó lên trên đó đó. Hả? Cái này là nó là VMM luôn mà. Dạ. Em chưa có giờ chính xác cho đồng hồ nha, khi nào có chính xác em sẽ nói. Mà bây giờ em out đây, em phải đi. Ok. Lớp put cái đó on mute đi. Em chào cả nhà nha, em đi lát gặp lại. Chào tiếp. Rồi chào nha. Anh Mạnh ơi, hồi nào anh Mạnh coi giúp em cái ATR của em có trùng với của anh Mạnh vậy? Điện bây giờ là màu trắng là số 4 là làm ở 198. Dạ, chờ em chút. Hồi nãy em có cái nhắn tin qua bên anh đó mà Nó gì nè, để em lấy cái screenshot em gửi cho anh vậy cho nó nhanh. Dạ, ok, cảm ơn anh. Đi, trời ơi đừng có xạo nữa. Hôm nay ủa chiều trà nãy giờ nó cứ ngồi đây hơi thấy hông mê chút xíu nào á, chưa thấy mê đó. Có thể nó đập lên một lần nữa rồi nó mới đi hả nhà ha. Để coi. Dạ, hồi nãy giờ nó cứ chạy vòng vòng cái thành đây quả là đen á. hông mê á. Nó chỉ chạy vòng vòng qua đen là nó sideways nó chơi nó. Hy vọng là nó đập lẹ cho tôi nhờ. Order Thôi ra filled. bớt một chút xíu đi rồi xong rồi lên trên đó mình nhồi vô nữa. Quá dữ. Quất lên. Quá dữ. Em nghĩ nó có thể lên nó test lại cái top hồi nãy anh ơi. Thì có thể đó, có thể thành thử nhìn thấy cái đà này là mình phải lưu ý nha nhà ha. Có thể lắm. Chêu chà. Có thể lắm. Anh Khánh em gửi cho anh rồi đó anh Khánh. Dạ cảm ơn anh Mạnh.
Không có chi. Chưa chà. Anh hôm nay ăn bao nhiêu phần trăm vậy anh? 1% anh ra rồi, 1% good. hơn chút xíu, hơn 1% chút xíu. Okay, Order good, filled. good, good, good. Ừ. Kỷ luật. Cảm ơn em, cảm ơn. Chưa chà. Consolidate đây là thấy không phê. Dạ. Nãy giờ cứ ngay cái cọng dây này là thấy là không có sung rồi đó. Trade ESC3 CME at rhythmic cell 23. Không sung rồi. Ngay qua đen đây ha. Trade ESC3 CME phải nhờ anh tính sung vô mới sung được. Ảnh bị tắt đài rồi. Bị frozen đó. Frozen tắt đài rồi. Wow, nãy giờ cứ ngồi đây là thấy không sung rồi đó. Lên. Thôi bây giờ mình kiếm đường mình ra để coi sao. Come on. Trade ESC3 CME at rhythmic by 20. Iceberg and QZ3 CME buy at 15,200. Wow. Thôi mình ra hết. Order filled. Mình chờ nó hồi lên lại cái xong lát nữa mình lên tới đây mình đánh nó nữa một trận nữa ha nhà ha. Rồi, bây giờ mình sẽ be back in 2 minutes. Hello Mẫn. Mẫn ơi, Mẫn ơi, anh đang ráp cái máy tính đó. Bữa anh ráp xong rồi anh nhờ em cho anh cái template của mấy cọng dây em set up giùm anh được không? Em chỉ anh set up cũng được không? Được anh. Cảm ơn em, tại anh đang ráp máy, anh chưa bận quá cho nên ráp hơi chậm. Dạ, không sao, thì có gì anh nói em. Hôm nay anh chơi là không có dây cộ gì hết, anh chơi theo mọi người thôi, không có anh ta tưởng nó là không ngờ là anh em đi chỉ anh set up rồi chứ. Chưa, hôm bữa tiếp có nhắn anh. Chưa có dây gì chưa hả? Chưa, tiếp có nhắn anh nói là để set up cho anh nói là bây giờ anh đang ráp cái máy tính cho nên anh chưa thấy, anh mua đồ vậy anh ráp. Thì em cứ làm đi, đầy đủ rồi. Em gửi cho. Thì một là em gửi cho anh hai cái gì anh chỉ cho anh set. Rồi. Gáp xong đi rồi cho em hay. Rồi anh cảm ơn em. Không có chi, em có template được sẵn cho nè rồi. Đúng rồi, bữa anh có nghe em nói có template đó. Cái template thì đã cứ import nó vô thì nó ấy hơn. Nếu anh có trục trặc anh hỏi em. Dạ. Rồi, cảm ơn em nha. Không có chi anh. Anh Andy có gửi cho em cái template của anh Andy, tại vì cái setup của em á, dây thì cũng xài giống Nhật nhưng mà màu nó khác á. Cho nên em dùng cái của anh Andy á, em setup cho mọi người, em gửi cho mọi người để nó cùng với anh Andy á, có gì coi cho nó dễ, nó khỏi có phải bị confused. Rồi. Dạ. Cảm ơn em. Dạ, không có chi. Cái này lên 30 thôi, không khéo tạo một cái double top ha. Đúng rồi anh, nó sẽ lên nó test lại cái double cái top đó. Anh Mạnh là quá hay nữa, anh em mình nhờ anh Mạnh nhiều lắm á. Dạ không có chi anh. Đúng thì em Mạnh giỏi, nhiệt tình, Mạnh quá nhiệt tình. Mấy cô trong phòng cảm ơn Mạnh. Em mưa đó. Em gái mưa là cái gì mà nghe nói vậy? Bây giờ kia anh trai mưa thôi, em tìm giờ em nói em có anh trai mưa, giờ em muốn anh có em gái mưa. Trời hôm thứ sáu anh đánh không có trade, hôm đó ghê đó. Market nó Đúng rồi, bữa thứ sáu ngày 13, bữa đó hình thấy ớn luôn. Bữa đó không có trade, bữa đó tại bận quá, có gì gia đình đó đi với mẹ bệnh viện. Bữa đó thấy máu me không ha. Nhưng mà cái em có coi video.
Thì anh có coi đó, anh có coi lại cái hình cả của cuối tuần là em rảnh em coi lại cả 1-2 ngày cuối tuần nữa mới hết cái video đó. anh có coi cái mà của Andy post lên đó, nó trời ơi đúng là máu me thiệt. Bởi có câu gì số anh mắc nợ của đời cho nên tóc bạc giữa thời máu me đó. Nhưng mà cái bài học đó cũng hay đó. Thực ra thấy market nó đổi chiều độc đáo lắm. Nói thiệt ra mà nói nha, mà Andy đó là một cái gọi là một cái ví dụ rất là sống luôn á. Cái đó là nhiều khi nói là Andy ngày thường cản mình này nọ kia mình không có thấy đâu, mình phải coi mấy cái đó là cái bài học đó, cái đó là rất là hay mà mình phải rút kinh nghiệm đó. Người ta đi trước mấy chục năm rồi, mình phải rút kinh nghiệm đó. Mấy cái đó là ví dụ sống không đó, thấy không? Đúng rồi anh, có người thì có thể học được, có người không có học được, có người là phải trải qua rồi mới học được, ngay cả nhiều khi họ trải qua rồi họ vẫn không học được nữa. Cho nên là tùy theo cái nhận thức của mỗi người á. Đúng rồi. Yep. Chính xác luôn. Cho nên mình nhìn cái đó là mình cũng rút kinh nghiệm đó. Cái đó là Andy post lên mà vậy là cũng là rất là cảm ơn bài học sống đó. Ủa, anh Mẫn có nghe em nói gì không anh Mẫn? Nghe nhỏ em. Nghe nhỏ xíu à. Em quay lại rồi nha nhà ha. Rồi. Quay lại vô short tiếp hả? Short tiếp. Hôm nay là lên trên mấy cái lằn màu đỏ đỏ đó là mình canh mình short ha. Bao giờ mà đập qua đó thì mình chịu thua. Là mình biết là nó muốn chịu chứng đi lên. Lên Cái này vừa double top vừa 30 hả? Ok. Lên trên mấy cái lằn màu xanh này đó là cá mập nó mua 3-4 ngày trước đó, ngay phạm vi đó đó. Giờ này nó cắt lỗ đó. Chỗ đó là chỗ cắt lỗ của nó đó. Đúng rồi, thì ra là vậy. Vô lên tới những cái phạm vi màu xanh này nè là chỗ cắt lỗ của nó đó. Còn nếu mà nó đập qua đó thì có thể làm mình sẽ không có short nữa. Coi như đập qua mấy cái kháng cự này là mình không có short nữa. Mình đi long. Mình đi long, mình binh là coi như là cái plan của mình nó sai rồi. Không? Mình phải uyển chuyển. Phải đổi chiều. Dạ, phải uyển chuyển như vậy mới được. Đi theo gió, đi theo hướng gió. Yep. Đi cái gì đi cùng với lại chiều gió. Thấy gió phải hướng là mình phải cuốn theo chiều gió đó thôi. Hồi nãy anh nói mấy cái lần màu xanh là mấy cái chỗ cắt lót của cá mập đó hả? Chỗ đó là chỗ nó cắt lỗ đó. Mình sẽ phải quan sát nó kỹ một chút xíu, coi là nó vô nó mua ngay đó không. Coi như là nếu mà nó vô nó mua ngay đó đó là nó double down, đúng không? Nó double down nữa. Còn không á là nó phải cắt lỗ ngay đó. Tại vì qua bên tay trái này 4-5 ngày về trước á, nó mua đó rất là nhiều ha. Là thị trường đập xuống dưới cái đó rất là xa, thành thử nó sẽ gán nó đẩy thị trường lên lại để nó cắt lỗ ha. Còn nếu mà lên trên đó mà nó sẽ mua nữa đó, nó mua thêm nữa đó, là cái chiều hướng mình tính ngày hôm nay là sai. Nhưng mình nhìn cái nến là mình biết nó mua hay không, đúng không? Đi. Cái đó là một phần nữa là mình nhìn mấy cái đỉnh nữa, với lại em có một cái màn hình nữa cho mấy người coi đây. Mình không có muốn cho coi cái này bây giờ mà tại vì nó hơi bị rối một chút xíu. Đây á là những cái mập nó vô nó mua ẩn nè. Nó mua nó bán ẩn đó, không ai thấy được hết á. Giống như thấy ngay đây không? 125 nè. Đó, nó bán ẩn đó, không ai thấy được hết á.
Chỉ có người nào có cái này với biết được thôi. Thành thử á, rõ ràng á là nó vô nó bán rồi đó. Lên tới mấy cái mức độ đó nè, 2240 ngay đây nè. Đó là ảnh vô ảnh bán ẩn lên đây rồi. Nó giấu á, không ai biết hết á. Nó bán thì giá nó sẽ rớt. Đó thì nó có triệu chứng đó đó. Đúng rồi. Đó, thành thử mình đang quan sát là nó có vô nó bán trong mấy cái phạm vi đó không. Thành thử mình chỉ biết được là nó có ý định gì và nến sẽ cho mình biết, đúng không? Tại vì nếu mà nó muốn đi nữa đó, nó phải đập qua cái cây này, nó phải đập qua cái phạm vi này. Nếu mà nó muốn đi nữa, đi lên á, 15-260. dạ, nó phải đập qua cái phạm vi đó. Còn không á là nó vô nó bán tiếp á. Đúng rồi. Thấy à. Cảm ơn này. Dạ. Lên đi cho tôi nhồi. Em chạy đi công chuyện xíu nha, có gì chút xíu trở lại. Ok Mẫn. Ok. Bây giờ quan sát ha. Quan sát coi là nó có vô tiếp không. Vô mỏng mỏng trước cái đã, bao giờ nó vô thêm nữa cái mình theo nó. Chú chà, sáng nay bà con đủ sở hữu hết rồi ha. 2 cây đó là phải đủ sở hữu rồi. Đúng rồi. Có thể là nó gán nó đập lên cho tới kho báo nữa, chưa biết được ha. Mình sẽ ngồi đây mình quan sát rồi mình sẽ quyết định theo. Ủa? Sao ai kêu mình đi họp vậy ta? Chú chà, quá dữ vậy. Quá dữ vậy. Order filled. Order filled. Order Lên cho tôi filled. nhồi. Có thể nó lên tới 250, cao hơn chút xíu. Rồi lúc đó nói với làm việc ha nhà ha. Stock and QZ3 CME sell at 10 giờ 15. 15.79 volume 52. 10 giờ 15. Em phải đi họp một cái ha nhà ha. Trade EST3 CME at Rhythmic sell 25. Ok anh chị. Chút xíu anh cũng đi làm luôn nha. Dạ. Bye mọi người. Bye anh. Bye em. Cảm ơn anh đi. Dạ. QZ3 CME buy at 15.244.75. Bây giờ cái này mình chờ lên rồi chờ khi nào Trade and đánh xuống QZ3 sau CME at Rhythmic by 40. Ok, chờ nó double top á. Chờ nó double top coi là nó có triệu chứng gì, có thể nó đi lên tới 200 mấy 300 nó chưa biết được ha. Để coi cái double top này nè. Ok, bây giờ anh sẽ dọn mấy cái này qua một bên. Trade EST3 CME at Rhythmic sell 20.
Trade ESC3 CME at Rhythmic Sell 20. Iceberg and QZ3 CME sell at Wow, dữ vậy. 15,258.5 cross 12. Trade Dữ vậy, ESC3 lên tới kho CME at báo luôn rồi Rhythmic đó. by 20. Stop ESC3 CME buy at 4,300. Order vô filled. nữa. Order filled. Order filled. Vô mong Order mấy cái đã. filled. Order filled. Lên tới kho báo. Order filled. Wow, đúng là vợ nói đúng, lên tới kho báo luôn vợ. Cái hồi này là hồi rất mạnh luôn á. Hồi thuộc loại hồi khá đó chứ không phải là hồi giỡn. Stop and QZ3 CME buy at 15,261.73 volume 90. Trade ESC3 CME at Rhythmic by 20. Iceberg ESC3 Hơn rồi đó, CME hơn rồi đó. sell at 4,391.75 cross 104. Trade ESC3 CME at Rhythmic by 20. Trade ESC3 CME at Rhythmic by 97. Trade ESC3 Để anh đi họp CME cái at xong anh Rhythmic quay lại sell liền. 25. Yeah. Trade ESC3 CME at Rhythmic sell 23. Trade ESC3 CME at Rhythmic by 20. Trade ESC3 CME at Rhythmic by 50. Order filled. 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 Trade ESC3 CME at Rhythmic sell 28. Hi, good morning. Hi, good morning, Shiraz. Hi. Good I'm morning. hearing an echo. Can someone? Thank you. Thanks, Anil. Trade ESC3 CME at Rhythmic sell 27. Okay, let's see. We're waiting on a couple more people and we'll get started. Trade ESC3 CME Are we at discussing the Rhythmic Data sell Hub refresh as well, or is this just Mhm. IMS side? No, as well. So we should have Order probably filled. Martin Gold Order filled. because he's on the database side over there, and then at least one of the AWS Order filled. infrastructure people, so like either Mac and or Derek. Okay, so At a minimum, we'll need Martin. Because okay. I mean, this is a database refresh task. It's not Mule. It's not API stuff. Okay. Do you mind pinging him, Aaron, and asking him to join? Because I mean, the purpose of this meeting is just to go over the tasks at a high level, so we're prepared for when the time gets closer to the refresh. And I can always assign it to him, reassign it to him, and invite him to the follow-up meetings. Okay. So it's up to you. What do you think? Do you want to invite him now, or is it fine to proceed without him and then invite him to the follow-up meetings? Oh, I don't even know if Martin's available. It says it's calling him, but like I said, I don't know if he's available today or not. Okay, that's fine. I mean, we're going to have more meetings. Okay. Thank you. Thank you for letting me know. Okay, so good morning, everyone. I hope you had a good weekend. So as I mentioned, as I was mentioning to Aaron, I think someone is trying to get into the meeting. Give me 1 second. Okay. As I was mentioning to Aaron, so this is one of many meetings that we'll have
for the refresh, and we're not going to meet every day or anything, but I think we have like 2 or 3 chicken points. So the purpose of today's meeting is just to kind of review the tasks at a high level, make sure that, because I created a new epic, I incorporated the changes and the feedback from the last year into this new epic. So there's some changes. And then that's it. And then we'll meet again as the time gets closer to the refresh. So I would like for this meeting, I just want to know that the tasks are accurate and the assignments are accurate. Any questions? Sharon, quick question. Yeah. As part of the refresh, right, we also generate, credit card encryption key. I think we need to add that as well. Yes. So that is going to be in some of their subtasks to some of the tasks. Okay. Yeah. So it's not everything that you're seeing, just only like we're going to open some of these and they have children tasks. But that's a good question. Yeah. So that it will come up. But maybe okay, let me do. Let's get started. Any questions? That's a good question. Any other questions? Okay, is Andy Maurer on? I can't see who's on. I'm only using one screen. Yeah. Andy's on. Okay. Excellent. Okay, so let's go through the first one. So the first one is obviously that backup, and I'm assuming Anil and Andy, and I know Andy Tran is on the call because you have a script. You guys have a script that you did for doing the Oracle upgrade that Rose wants you to reuse for this. So 2 things. One, the plan is to start this work on the weekend like you guys did last year, Friday afternoon. We let the team know that, we're to stop working on QA and the lower environments, and we're going to do the backup. Is that still the plan? Yes, Sharon, okay, that's still the thank plan. you. Okay, and then what about the script? Andy, Tran, and Anil, I'm assuming you will work together on reusing the script, correct? Yeah. Okay. Okay, so that's step 1. Step 2 is same. This is the same, not much changed from this one. But I did hear the difference is I added within the same task, I added dev QA and UAT instead of having like separate tasks for each environment. I hope that's okay. And okay, so any changes here? Is this all still accurate? Okay. I'm just gonna move a little fast because we do have a lot of tasks. So, and then 2B. This step is performed by the BA team. Okay. And then this is the data hub, Aaron. So backup and copy data. That's what Martin is going to do, correct? No, it's an AWS operation to do that backup. That's why I was saying Mac and or Derek should be here for that portion of it. Oh, so okay, so Mac or Darren. Okay. So who does the they're gonna do the backup and Martin does what is Martin gonna do? So what needs to happen is they need to do, well, first we load all the new data into one of the environments, say like dev. So we'd take everything that's currently out there. I mean, like after dev IMS is refreshed, we'd load all that data into dev core data and then test it out, make sure it all looks good. After we've verified that dev core data looks good, we'd take a database backup of that on the AWS side. So that backup would then be restored into QA and UAT. So that's a full entire database backup. After that backup's been restored into those other environments, another thing needs to happen at that point. So users and groups would have to be reverted back to their previous state, as well as any DDL stuff that had been in there, like stored procedures and whatnot. So
that kind of stuff would have to be loaded in. So the DDL snapshots would have to be taken of those other environments before they were restored so that they could be reverted back. So really, the data is the only thing we want. But it's still the fastest way to get the data in. Like if we were to use SSIS or, you know, another tool to move the data from one database to the other, it takes quite a while. Whereas the doing a database restore, it only takes a few minutes to do the actual restore and then several more minutes to load back in the DDL stuff. So who would let me ask this, who would load the new data into one of the, would that be Martin or is that a direct Varsha. So once the data is in IMS dev, then Varsha will run her ETL there and copy all the data. It'd be like an initial load from dev over into our dev. Okay, so Varsha will load once. Okay, actually, let me write this down. After 360 is done. Hey, Aaron, why do we need that ETL actually? Because even IMS is getting refreshed from prod, right? So, I mean, all environments are getting refreshed from prod, so we don't need the ETL, right? Oh, you're saying we should just take the snapshot of core data prod and put it into the other environments? Yes, that's what I would suggest. Okay, that's an option right there. I would. My only thing I'd say there first is we know some of the data in prod is corrupt as of right now, and we'd already had plans to reload some of prod after the power outage. So now that the shutdown's completed, Varsha's already got tasks to fix data in prod. So we'd have to wait till after those tasks before we could do this other stuff. Order filled. But that could still work. Okay. Okay, that's fine. So I do have some questions about the corrupt data that you just mentioned, but let's put that on the side for now. So Varsha will do this step. She will take a snapshot of prod from core data and load it into the lower environments. Do you need to do a backup of your database before she does this? They're automatically backed up. I don't know the schedule. I don't know if it's hourly or daily or what, but AWS has a feature that backs them up. Okay, I think it's daily at like 10 p.m. I believe. And we can force a backup right before we do anything as well. Though I would like for Martin to get the DDL for each of the environments and put it into Bitbucket so that we have a copy of all the scripts and table definitions and that kind of stuff already there. Okay, so I'm going to create a task for that. Order filled. So this is Varsha, and then I'm going to create a task for, let me go back here. And that's step 2 for Martin to create a snapshot. To create a, sorry, my computer is just acting up. Look at that. 2. Okay. Create CME cell at 15,281.75 cross 40. Shot of the EDLs. Trade ESC3 CME at rhythmic by 25. Iceberg and QZ3 CME cell at 15,284.75 cross 14. See. Let's just. Iceberg and QZ3 CME cell at 15,285.25 cross 14.
Trade and Okay. QZ3CME at rhythmic by 20. That's it. Order Do you filled. don't you need a snapshot of the users and groups as well? SC3CME at rhythmic by 20. So these are entire database snapshots, the whole Order entire thing. filled. This is an Order filled. AWS Order thing. filled. So it's not Order like a filled. backup of the data. This is the whole entire database file. Okay. Okay, got it. Rhythmic by 37. Order filled. That's why when you restore them, if you want different users and groups in there, you have to be able to load those back Order into filled. the environment you Order restore the filled. data into. I mean, Order restore the filled. database into. Order filled. Okay, so this is Order Martin. filled. Order filled. Yeah? Not the database backup. Order filled. Oh, okay. Who's doing the Database backup is an AWS thing, so that's Order going to be filled. Derek or Mac. 15,291.5 crossed 15. Trade ESC3CME at rhythmic cell 20. Trade ESC3CME. Oh no, so that snapshot of the DDLs. So which tasks are you creating? Are you starting at the top, like the very first thing that needs to happen, or? No, so we did the so this is the backup of the DDL. So Oh, for those, okay, remember, yeah. because This we one said is that, Martin, my yeah. bad. 'Cause Okay, I because thought we were still on the database backup thing. okay, because the database backup, you had said that it automatically creates backups. I mean, we could add a task, right? Okay, so I thought there was a task in there to do it, but so this is one where we kind of need to define 100% that we are going to just take prod and do a backup of prod and then restore that into the other environments like they're doing on the IMS side. Yeah. And So if that's what we're doing, so we would still want them to do that right before they do the restore so that we are absolutely sure that we've got the latest data Order filled. going down. So Order there still filled. needs to be tasked to do Order that filled. Order filled. production backup. Okay. So let me take a step back. The production backup, does that happen automatically because of the AWS reoccurring backups? It does, but okay, like if it happens at 10 and we do this at 5 or do it in the afternoon or whatever, there's a lot of transactions that had not been, picked up during that time in between. Agreed. Okay, so we do need a task for someone to go in and manually do a backup. Do the backup, yes. Start the backup. Okay. And that's Derek or for that one, yes. Yes, Mac. Okay, for the so backup. the DDL stuff, that's Martin. Okay, the DDL. Order okay, filled. He's gonna go Order take a filled. snapshot of those accounts, those files. 5 crossed 15. Okay. And that'd just be for all the environments and then just stick it into Bitbucket so that we have it as of that point in time. Yeah. So for Mac and Derek's, going back to their task, it's for all the environments as well, correct? No. So only they only need to do the backup of prod, and then they're going to take that backup and restore it into dev QA UAT. Volume 54. Trade ESC3CME at rhythmic cell. It's the same process they do on the IMS Oh, okay, side. right. Okay, you're right. Trade ESC3CME at rhythmic And they do the restoring for those lower environments, right? Correct. Okay. Correct. And also Again, that's an restore. AWS function. Okay. In the lower environments. ESC3CME Okay, so I can. 25. And then Martin does, and then what happens next? Because what I'm going to do is I'm taking notes and I'll go back and create these tasks, Aaron, and then I'll send them to you and Martin, because I don't want to take up time Okay. breaking them down. And then what happens after that? After Martin create does a snapshot. Yeah, Martin does his snapshot of the lower environments, dev QA UAT. And he should have prod as well, just in case. So he's got the DDL, he's put it into Bitbucket. The infrastructure folks have taken the backup of production, and now they restore that backup into the lower environments. Iceberg ESC3CME cell at 4405 crossed 104. Okay, and does Martin do he restores the DLL file into lower environments? Yeah, he restores the DDL into the lower environments after the databases have been restored. Okay.
And then that's it. Anything else needs to be done on the Data Hub side? Just testing, make sure everything still works. Yeah, testing. Like some testing. There should probably be one additional task of shutting down the core data system API so that they're not trying to access that database while this stuff's going on. And maybe utility API. Just like anything on the mule side that is trying to read or write for these databases, those should just be turned off during this. Yeah, and we'll do that when we send out the, so the notification will go out on Friday saying that like we're, these systems will be down for a few minutes, and then Friday afternoon, I guess, because it could take some time. And then we do the copy the database, copy prod, turn off. So let me ask you, okay, so once the database, once prod is copied and loaded into the lower environments, the developers can still, and people can still go into, like, you could go into IMS, you can go into CRM. I know the integrations will not work because that's going to take some time because you have to finish many of the tasks first. What about, it sounds like for Data Hub also it won't work because of Mule, the integrations. So it's going to be down for a while too, for a couple of days. Right? No, so the integrations can come up once the DDL has been loaded back in and we've gone in and verified the users and groups and all that stuff is correct. So for example, let's say Mule uses a certain login to get into the database. So if that hasn't been loaded in, then Mule's not going to be able to connect to it, right? So that DDL stuff has to be loaded back in order for Mule to be able to make the connection. Okay. Order filled. Order filled. So are you okay with what I just said about when we send a notification that these systems will not be available? Yeah. In such and such time that will fulfill. Okay. Okay. Anything else, Aaron, before we move on quickly to the other tasks? That task there. Oh, you're discarding it? Well, I mean, I'll go back and clean it up. Yeah, I'll go back and clean it up. This one I'll because what I did is I just took handwritten notes and then Okay, if you need help creating the tasks later on, just ping me and we can sit down and work through it together. Okay. Thank you. I'll connect with you offline. Okay, so let me just create this for now. I'm sure I'm missing some fields. And then, yeah, I'm missing some fields. Okay, so let's go back. Trade and QZ3CME at Rhythmic Cell 25. Trade and QZ3CME at Rhythmic by 39. Order filled. Order filled. Order filled. Oh, Data Hub. Okay, so it's about Data Hub. Go back to that. So this is for, these are all the subtasks for Dev. So once the database is copied, have to update and confirm IMS, Mule, and join, all these URLs are working. And the endpoints for the environments, and the MuleSoft authorization, the API stuff, change email delivery, activate due soon or overdue critical updates. Andy, what is that? I was trying to remember what that is, and That's just going, and it's just activating or due soon or due critical updates. So, okay, so is this something assigned to you, or is this you? Okay. Are those already in prod, or do you have to do those in prod as well? We do not do those in prod, no. Okay. Okay, so there's that, and then there's turn on email deliverability, confirm NEA org, record affiliate. This state is NA, set up marketing cloud. Order filled. Order Sandbox filled. connections to Dev.
So Raja, I assigned that to you. Right. Okay, so do you have any questions on that? I'm sure you will as the time gets closer, but Yeah, I think, Andy, we probably need a specific user, right? Like last time we created a user, but I think we probably need to create a permission set and then assign all the permissions required to this particular user and connect it to Dev Sandbox. You'll be using the MC Cloud integration at NE8.org.dev360. Right. And then Shannon, I think we also needed to QA and UAT as well. oh yeah. So there's a task that repeats for each environment. I don't think we had one for this one. Order filled. For dev? For For QA and UAT. Oh, really? Okay, so for Marketing Cloud, okay, let's go through dev first, and then I'll make a note to make sure there is one. Order filled. Marketing Cloud, QA, and UAT. And Sharon, who would verify if all the data is flowing through correctly in the Marketing Cloud from Dev to Marketing Cloud? That would be you. The testers would verify that emails are going out. Okay. Yeah, and so the developers are responsible for making sure everything is working in the dev environment, similar to, and then testers will do QA, and then product will also help with UAT. Filled. Order filled. Raja, I'll submit some email notifications in dev environment. Okay, then we'll validate that. Yeah. Okay, thanks, Balaji. Okay, thank you. Update Salesforce IMS connected app callback. Okay, so I don't know why I opened that. Let's see. Order filled. Okay, so create Marketing Cloud Dev Sync field on the contact object. Should this go to Raja, or should it remain with you, Andy? I'm gonna open it. I don't even know if that's necessary anymore, since we're switching the whole how the quote unquote sandboxes are working in Marketing Cloud. So that's something I think needs to be deferred to Raja to let us know how to proceed, if we have to proceed. Okay. So Raja, I'm gonna assign it to you, and maybe that's something that needs to be looked into. Maybe it might not be needed. Order filled. Raja, are you okay with that? Yeah, sure. Sorry, I was talking. Okay, no worries. Okay. Raja will research of the system. Trade ESC3CME at Rhythmic Cell 22. Okay. And then connect SF, IMS, and MuleSoft Connect. Make sure that they're working. The connections, Balaji, that's assigned to you. And then the smoke testing, I assigned it to Rajan. I think that's usually a group effort, the smoke testing for the dev environment. Do you guys agree? Do you agree, Rajan? Do you have any concerns? No. Okay, thank you. Okay, so moving on to QA. Let's see. So same steps on the top, updating the endpoints, the metadata, the email, activating the due soon or overdue critical updates, email deliverability, everything is the same. Create Marketing Cloud Dev Sync field. Okay, so ESC3CME at Rhythmic Cell 27. This one I'm assigned to you, Raja. This is the same as the other one. And then I'm not seeing one for connections to Marketing Cloud, so I will add that. This is for which environment? This is for QA. Oh. Research.
I scheduled this to 11, right? Right, I think so. Yes. Yeah. Yes. Yeah, perfect. Okay, thank you. I just want to make sure we're not gonna go over time. Thank you. Okay, so Sharon will create one for Marketing Cloud. You guys were right. There was one missing. SC3CME at Rhythmic Cell 23. Connection. CME at Rhythmic by 35. We have, okay, here we have the test for smoke testing. Load generic user test accounts for join now, launches, and QA. Yeah, so this one, I believe. So I will Christian- start out. We don't load generic user test accounts. It should be just load create test user accounts from the Confluence page. Order create, filled. not load. Order Okay. filled. Yeah, we're creating user Order test accounts filled. based off of whatever is in that Confluence page. Order submitted. Order filled. Order filled. Hey, this is Kelly. I don't know if you can see my hand raised, Sharon. So I'm just Order gonna No, I speak. can't see it, but thank you for speaking up. Yeah, go ahead. And maybe this isn't the time to do it, but we do need to have a discussion around how user accounts are created or taken at the time of refresh from IMS versus Salesforce. If you don't want me to go into that now, that's fine. filled. But we have discovered a little bit of a discrepancy in the two different systems that are creating a lot of access issues for folks down the road that Andy, Balaji, a few of us had a great meeting Order recently submitted. and dug into Order and filled. figured out that part of the refresh is causing some of these issues. So Order I want to make sure filled. that's taken into account before we solidify this whole plan. But if now's not the right time, that's fine. CME at Rhythmic by 50. Connect. No, it's fine. No, this is a good time. Is someone from? I believe Rick is on the call. Rick, but and Anil is, because I think Anil may have to okay. speak to the initial process that's been done for a few years. But Balaji, Andy, you might need to chime in here. In that meeting, hopefully you guys both recall that we realized that the way IMS is taking that data is different for these user accounts. Can one of you elaborate on that a little bit more, please? Yeah, I can. What was happening in the past was all the users in the different environments were being extracted, and then the database is refreshed, and then they were being added back. Since the users are being copied down from production when these sandboxes are created, it doesn't make any sense to try to keep old user accounts in the lower environments sticky. They should follow just like Salesforce is. Whatever is in production should follow on down through the lower environments. Yeah, and I agree. I think that was the case until last year, but last year I think we just copied from production. That is how I recall. So, are we clear on what needs to be done differently because we're still troubleshooting issues from last year's refresh today? Yeah, I think specific examples have to be looked at, Kelly, but the idea is that if the account is set up in prod, Salesforce side, it will be copied, and same thing from IMS. It will be automatically copied forward. Like Andy said previously, we were overriding that from a backup that was taken. But since I think starting last year, we are not doing that anymore. So if there are any further issues, then that has to be done separately. It's not because of copy. Trade ESC3CME at Rhythmic Cell 28. Okay. So should we have a meeting on this, or what would you guys suggest the best way to move forward? Like, do you want to take some time to do more digging, or should I schedule a meeting later to have a more in-depth discussion with a smaller group? Yeah, I think so. I think there is first of all, refresh is one thing, but making sure the accounts are working, for a different reason, I don't know, because what is the guarantee that they were working in production, right? Because they should be working in production as well.
So without knowing all that, it's hard for me to comprehend, because right now all this task is doing is copying what is there in production. That we can make sure it's done. Okay? Yeah. So if there are 100 records in production, we will make sure that same 100 records are here. That's all we can do. But if there are further issues, those have to be debugged. It's nothing to do with the refresh. Okay. So yeah, Sharon, maybe something smaller would be good to dig in. Is it, okay. Is this something that, who raised Kelly? Was it the testing team, or was it? Yeah, QA started to raise some issues, and like I said, Balaji, Andy, I can't remember who else from the dev side was there, but we started investigating and figured out some gaps. That was that email I sent you with the 3 different things. Yeah. One towards the refresh, but yes. Yeah. Okay. Yeah. So I have I created a task and I copied and pasted, Kelly, what you put in the email in here. We'll schedule. We discuss. Okay. So. Yeah, and we're just talking about number 3 for this aspect. Number 1 and 2 are probably outside of this discussion. Order filled. Not necessary for refresh. Okay. Okay, so let's see. Before I go into, anything missing in QA? Is anything missing in the QA other than the testing the connections to Marketing Cloud? Which I'm going to add. Anil, the RCC configuration, when are we restoring that in the QA environment specific? You mean right after the database is restored, then we copy back, Balaji. Okay, do we need a step for that, Anil, or it's not required? It should be there in the part of the backup. There's no separate step for it. It's part of the restore process. And that's one of the table in the restore. Okay. Okay. Yeah. Okay. Thanks. For here, update Jira keys for SF. I was thinking to assign this to Spruthi. Maybe that's something she can learn. Or somebody else who has access. And then the last one is reactivate active affiliate users who had UAT access prior to the refresh. But this is on QA, so this is not accurate, right? Or am I wrong? All users collection will exist in the learn, but okay. Oh, okay, I see. So it doesn't really matter. Okay. Yeah, I would say that should not be in QA because we're not letting states into QA. Yeah. Agreed. Okay. So we do want to do this in UAT, right? Reactivate affiliate users. So this is accurate. It's just it needs to be in the right tasks, in the right parent task. Right, move to QA. Correct. I mean to UAT. Sorry. Yeah. And there's probably only a handful right now that have that. I know, like Washington is one of the states who has some access to it right now. Can we can pull a list of who's actually been active in UAT, right? And just get that so we know we actually So they're all active. It's just going to be a matter of trying to determine who's got a valid email address. It's not like when they get cloned over into the sandbox, they're all deactivated. It's the only thing is the email is invalid. I see. It doesn't show like last login date or anything. Whatever is the easiest way to query that information, I guess. We could do last login date, but if people are reusing state affiliates, we may be reactivating somebody who really shouldn't be reactivated.
Okay, I mean, I'll defer to you as to what's the easiest way to get that info. I would just reactivate the state duos and let them activate whoever they want. Trade SC3CME at Rhythmic by 25. Trade That would be my approach. SC3CME at Rhythmic by 20. Okay. I know we have a few minutes left, so I'd like to go over the remaining tasks, not necessarily the ones in UAT. So set up SSO for DevQA and UAT. Mike already has heads up on that. And once it's ready, Hello? I'll ping him to do this work. Update Google Hello? Analytics, Roger. That's the one and that's for DevQA and UAT. So Oh it's for all the yeah, environments. wow, market xanh chành luôn nghe. Obfuscating the PII information for all 3 environments. That still goes to you, right, Andy? Should I be breaking this up or? Okay. Yeah, nó gì là nó đánh qua Same khỏi thing cái with, ấy okay, của so anh the là vậy. email address is an IMS. That's for you, Anil. cái này là cái khu treasure box, right? Đúng rồi, đúng rồi. EFT accounts. Cái mà nguyên cái khung màu For vàng là chơi DevQA and UAT, that's for you, Rajan. Let me know if that should change. Cho nên là And the anh email đi anh address vô is in anh đi vô Salesforce treasure box database. là Let bắt me đầu đánh press xuống. that. No, add it to Andy. Wow. Order submitted. Raja, you had asked me earlier about Order something, and I said filled. it's probably in Có one chị of Hướng the, chị Hướng đi xuống á. Order a filled. subtask to one of the tasks. Do you recall what it is? Yeah, it's related to RCC encryption key. Okay, so I don't have that because I'm not Bạn seeing 279 this is only EFT. Yeah, RCC encryption key. Okay, let me add that. Okay. Không nghe anh Andy nữa ha. Anh Andy Oh đang my meeting. God. Okay, great. RCC meeting. encryption key. And is that for all the environments? Yeah, DevQA and UAT. Yep. So is it an update? Is it updating the RCC? Yes. Yeah. Or you can say generate RCC encryption key. Generate. Okay. And who would do that? Order It submitted. would be me. Order filled. Order filled. Order filled. Order filled. Iceberg and QZ3CME by at 15,000. I need like Order filled. Order submitted. Order submitted. Order filled. Order filled. Order filled. Order filled. Order submitted. 15,285 cross 18. Order filled. Order submitted. Order filled. Trade and QZ3CME at Yeah. Where Trade did and it go? QZ3CME at Rhythmic by 37. Iceberg and And QZ3CME then sell at assign it to 15,290. Nó chạy 150 điểm luôn, ghê quá. Trade ESC3CME at Rhythmic by 25. Okay, and then add Nimble Leader reports folder and dashboard to Bitbucket DevQA and UAT. Do we still need that, Andy? I made a note of it from last year. Iceberg and Wow. QZ3CME sell at 15,295.5 cross 18. Andy? I have no idea. Trade ESC3CME. Oh, you don't know if we still need it? I don't know if this was missing from Bitbucket and it wasn't That's turned. something we'll probably need to reach out to Sean to find out. I don't think the site configuration is in Bitbucket any longer. Oh, okay. Của anh á, em thấy của em nó hơi khác. Shouldn't it be already available, Andy? Mà anh dùng cái time frame 3 Should phút hay mấy gì? No. ATR là dùng tempo Ranko anh. Folders and Chứ không có dùng phút. Yeah, I would think so, but dạ. Hồi bữa mà cái setup mà em chỉ anh đó với lại cái template em gửi anh đó là cái đó là em đang xài đó. Order filled. Okay. Order submitted.
Order And filled. if he says ATR là yes, đã then dùng we Rango continue nha, with nó this không task, dùng correct? Order submitted. nó Order không dùng phút. filled. I'm going to say whatever he filled. says is what we're going to do. Đúng vậy, tuy thêm là 3 phút. But Order If he says filled. we don't need it, then we don't need it. If he says we don't need it, we don't need it. If he says we need it, he needs to provide more information. Okay. So whatever he says is what I'm going to do. Okay, because I mean, okay, that's fine. I'm not going to. Ồ, bữa nay market nó chạy luôn. And then This is go Rick ahead. Monin. I have a hard stop at I have an 11, so I Từ need to sáng cut. tới giờ coi nó Sorry. chạy nhiêu điểm rồi ta. If anything comes up and they need a database question answered, either Andy or me, we'll be fine. Order điểm. Filled. Okay, thank you. Thanks. Bye. Thank you for joining. Yep, bye. Okay, so I know we only have like 3 minutes left. So these are the tasks Ngoài anh for em the đi á, nhà UAT mình còn refresh. còn And ai chơi again, I'm đó going to mà đủ add xã the hội one hết that's rồi. missing regarding connecting to Marketing Cloud. Dạ. Reactivate. Here's the UAT one. Anything looking at this list, I'm not going to read through the tasks again. Anything, does anything wrong stand out to you that we need to remove or missing? Okay. You know, everyone. Không sao thì tập thôi. We'll do these at a different time. Order canceled. Tập nhưng mà mình nên mà mình nhớ. Do some cleanup based Một on đó what là we discussed. I'm going to ghi add the lại stuff for Data Hub để and mình connect nhớ to you, Aaron. mình đánh như thế nào. And then that's it. And then I think we have another meeting scheduled one more time, maybe before the refresh starts, a quick check-in, and then another one after. Any questions or feedback? When is the refresh scheduled to happen in IMS? November 3rd. So November at 3rd. Friday Okay. afternoon, yeah. Friday evening. That's what Andy and Anil did last year. They started copying. Không, quả đen nó về quả đen And is the cái plan nó since bay lại we're không? right now planning to do core data Này prod đi and khoảng copy that hồi down nãy to giờ nó the chạy other được environments? coi như quả đen là nó chạy Is được the khoảng idea that core data would happen at the same time as IMS? 23 điểm rồi đó. Or is there some Vô quả okay đen cũng ấm rồi. that makes the 20 most điểm sense là to me. đánh cây 20 điểm là cũng ngon rồi. Okay, We all thanks. have to coordinate and we have to Order take a filled. snapshot at the same time. Order filled. Okay. Pretty much, yeah. So let's make sure that everybody's on the same page thì there. tại sao những CJ là như vậy anh, khi mà nó lên cao thì nó sẽ hồi những cái dây xong rồi nó chạy lên lại đó. Okay. Anh thấy nó đụng yến không? Đụng yến We đụng yến definitely nó will. hò nó chạy. And it would Xong be rồi nó giờ nó Barsha who rớt would have to qua khỏi yến coordinate nó so đụng she quả can đen. copy, right? Mà đúng rồi thì So nó yeah, so This những cái Mac dây and or đó Derek. là support đúng không? To do the Once copying? it's Okay. pull back and then it gets support and Remember, then it's it a go again. database Đúng rồi. backup and then restore. Yeah, so it doesn't matter So the what database price it is. backup on the core data side would happen Cái at the đó là same cái time that I guess Andy's doing the backup Yeah. on mình theo nó đúng IMS. không? Đúng rồi, Yeah. chính No, xác. I understand. Chính xác. Okay, so I thought maybe it would be Barsha. Okay. Cái quả đen này là lần thứ 3. Yeah, we'll definitely coordinate and we make sure that it's all done at the same time. Nó sáng giờ nó cũng The team did a good job of that last year. từ sáng giờ nó lên một Okay, well, thì it's đúng rồi 11 hai o'clock and I lần. do have to drop. Thank you Ba everyone. lần. Thank you for your input and for attending. Okay, we'll talk again soon. Thank you. Bye-bye. 3 lần. Rồi cái lần 30 của mình is gonna be a double top right there. Yeah, có thể. See? Form. Nó hit đúng 30 nó không có qua được là it's gonna it's gonna be good to go down. Mình quay lại nha. Chú chà, thị trường này short squeeze quá dữ luôn. Lát nữa sẽ rớt cho mà coi. Anh thì đúng là gọi là gì đó chắc mạnh như thần vậy đó, you know? Lòng rất là vững. Order filled. No matter lòng rất là vững. Lòng rất là vững là sao? Là cái
your what do you call it? Lòng rất là vững, trời. Thấy nó đi lên nhưng mà là vô treasure box là quất rơi xuống luôn. Thì À, mình đánh theo setup của đúng rồi. mình thôi, đúng không? Yeah. And mình lo mình bảo quản cái risk của mình thôi, đâu có nói đi vợ. Alo. có ai Chù bị chà. cái đứng Hả? em vô cái phone á, cái màn hình nó bị đứng luôn. Cái gì ạ vợ? Có ai bị cái issue em không? Giống như cái screen của lớp nó bị đứng luôn. You have to reboot your machine every once in a while, love. I did. Yeah, it's only happening. It's only happening on the phone. Anh Tuấn nó súng hồi nãy bị vậy đó. Oh, probably only happened on the phone then. Yeah. Oh, are you getting that on the phone? Yeah, because I Are left you my trading laptop right now, at love? home. No, I'm not. Oh, okay. I'm working. Okay. Nãy em short it, remember? I said that it's go to 320. Oh, is that right? No, I didn't know. Yeah. I didn't hear Hôm you qua say mình that. hôm qua mình có nói về cái vấn đề này, nó lên 3.76.8 fifth retreat. 320 là 76 hả? Dữ vậy ta? Công nhận á, Dạ. vợ nói quá đúng luôn. Thật sự cái 76.8 retrace này fifth quá mạnh, mình không có ngờ được là nó retrace mạnh như vậy đó. Yes, I have it. Thank you so much. Nó hơn 7.76 chấm rồi. Chứ Dạ. chà, công nhận cái Nhưng mà retrace này nãy short squeeze quá mạnh. em short scalping. Cái double top của nó ở trên nó sẽ là 366 của double top là full V-shape recovery luôn á. Yeah. Nó mà lên tới 76 này lát nữa nó sẽ đập lên trên tới đó cho mà coi. Mà bây giờ nó phải hồi xuống lại. Hồi sinh lại cho tôi. Thì bây giờ mình đang trong cái turn là low, mà nếu như mà chồng không có thấy nó pull back deep á, là potentially is a very strong Uptrend hả? uptrend there. Yeah, because as to Asia, it could be a strong uptrend there as well. Ok. Thì bây giờ là quan sát quả đen với lại gà đẻ trứng vàng, yến rồi phượng hoàng đồ này nọ đúng không? Mà bây giờ nó oversold quá rồi, bày đặt sao? Công nhận nó short squeeze không? Ghê thiệt. Quá ghê. Mà nó broke qua mấy cái low của previous CD1, CD2 rồi. So bây giờ mấy cái đó nó sẽ come back and fall thôi. Thật sự là quá dữ. Cái treasure box của mình á là cái hộp đó từ 250 cho tới bao nhiêu đó? Ở trên cái top á. 257 cho tới 351 á. Ok, vậy là nó coi chừng á. 351 là lên tới đây lận nè. Là nó có liquidity tới đó luôn á. Ghê thiệt á. Thì nó đứng từ hôm qua tới giờ đó. Yeah. Thì 350 nó có review cho nó mà. Yeah. Công nhận short squeeze ghê. Quá dữ luôn. Sister Tim, cái đồng hồ là bữa nay thứ hai nó là hôm nay nó là S2H nha anh. 2H. Ok, như vậy là cuối tuần nó flip phải không? Dạ không, cuối tuần nó không có flip. Ok. Thứ sáu là S3L. Thứ bảy là S42. Thứ sáu là S3L. Ok. Wow, công nhận đó nha. Thứ bảy là S4. Thứ bảy là gì ạ? S4H. S4H. Yeah. Chủ nhật là S1L. Dạ đúng rồi. Thứ hai mình là S2H. Ok, thank you. Cái mập vô đây quá trời nè, iceberg nằm ngay đây quá trời nè, hy vọng là nó hold cái vị trí này. Tình trạng như vậy á, em nghĩ á, là nó sẽ find cái CD1 low á, là cuối ngày nha chồng. Dạ là coi như nó đập lên rồi lát nữa reverse the whole thing á hả? Nó almost engulf cái
cái cây nến hôm thứ Sáu rồi. Thì em hiểu, cho nên nếu như mà nó mà V-shape recovery á, là nó sẽ phải chạy lên tới cả 300, nó break qua cái zone, cái double top luôn. Yeah, yeah. Dạ, thì cái CD1 low á, em nghĩ nó sẽ find cái CD1 low á là cuối ngày. Cuối ngày hả? Dạ, Là coi 2 rưỡi 3 như 2 rưỡi 2 3 giờ giờ. cho tới 3 giờ, dạ. Chứ chà, nó đi cái short squeeze này quá ESC3CME quá at dữ luôn. 30. Thì em hôm qua mình đã bàn cái vụ này á, là một đám á, nó đứng ở đó, sau đó nó break xuống, rồi Yep. nó take nguyên một đám ra, và bây giờ nó đi lên lại thôi. Yep. CD1 low là nó nằm ở vòng khúc 250 đúng không? 225 á, 225. Dạ không, 225. anh Mạnh nói đúng rồi, CD1 low á, là 252, 2 Dạ. low á, là 220. Dạ. Chu lô là theo trong cái video của anh Andy là 216. Dạ, 216, 220 gì đó, em thấy. Yeah, có trên Dạ. đây nè. One low ngay đây nè, 225 nè. Two low là còn low hơn nó nữa. Dạ. Chú Dạ, chà. cho nên bây giờ nhà mình đừng có ai short nữa. Nãy em scout em đi ra rồi. Yeah, giờ này phải chờ thôi à. Chờ cho nó lên đây, nó take cái liquidity này rồi mình add vô nữa. Vậy là anh phải chờ cho tới 350 đúng không? Yeah, phải chờ lên tới 350 á. Có thể nó còn lên tới 350 á. No, có thể bây giờ là bắt đầu nó hồi xuống, có thể nó hồi xuống lại tới Yến nè, Phượng Hoàng đồ này nọ nè. Dạ. Có thể ha. Trời ơi, sao hôm nay thì nó giống short như bây giờ squeeze là một cái low quá turn đó. dữ luôn. Hôm nay bây giờ nó là một cái low turn. Thì bây giờ nếu như từ giờ cho tới 12 giờ mà lớp không có thấy á, nó làm việc gì hết á, Còn có thì 20 suy điểm nghĩ nữa là là ATR fulfill rồi. Ờ, Còn 20 điểm nữa à. em nghĩ hôm nay nó chạy hơn cái ATR. Yeah, để coi sao. Okay, so question, it past the treasure box. If it go up and past the treasure box, what is the next move? The treasure box doesn't invalidate until 437. 437. The treasure box is a huge zone. Okay. Right here. That's where it invalidates. Okay. Trade ESC3CME at rhythmic cell 41. Trade ESC3CME So until it gets there, we still maintain our treasure box Set up. Okay. right, because it hasn't invalidated yet. But I believe this should be it for now, because they squeeze all the shorts out already. They don't have any more to squeeze, so they should retrace and then find some kind of a low. But what a powerful move, my goodness. Đó, lúc nãy mình nói cái khúc nhớ cái khúc mà one đồ này nọ không? Nhớ đây nè, mình nói if they double down, and that looks like what they did. Double down. Nó mua đóng rồi xong rồi nó double down ngay đây nữa, quá dữ. Yeah. So cái cây này á, mình không có hy vọng là mình ăn nhiều đâu ha. So after they double down, where do you think they gonna take profit? Right now I'm not Is that sure. within the treasure box area? Yeah, probably. Where the 310 is? Yeah, probably is where they're going to be taking profits there for sure. Okay. I mean, that's one place. They may have multiple places to take profits, but that is one for sure for today. That is for sure. Wow.
Ghê thiệt. Công nhận chúng này nó ghê thiệt. Là vậy nó kêu nó là cá mập. Yeah. Mình là cá bảy màu, cá bảy màu lòng đông, cho nên là Yep. Thấy không? Thành thử á, là ai cũng có thể nhìn thấy là có thể là cái trường hợp đó là cái trường hợp 5 wave nó đi. Thấy không? Rồi xong á là nó đổi cái đó luôn. Thấy không? Quá dữ. Mình hôm nay là mình feel so confident là nó sẽ đi 5 wave. Phải không? But I am wrong. I am wrong. Cái quan trọng đó là làm ra tiền trước cái đã tính. It's okay to be Chính wrong. xác. Chính xác. It's okay to be wrong. It's okay to be wrong. Yeah, you be wrong every day actually. Yep. Chính xác. Xuống cho tôi nhờ. Xuống tới gà đẻ trứng vàng đó là I'll scale. Rồi I will try to go long. And Khánh đang làm gì vậy Khánh? Đang ngồi coi thôi anh, đâu có ngồi coi hả? Ok. Tại bây giờ đâu có làm gì được đâu hả? No, bây giờ cho nó bounce cao cao á, bắt đầu short nó thôi. Bây giờ là nếu mà chưa có contract nào, it's a good area to wait for the 310 to get some sort, right? Yeah. Mình có 310 mới rồi hả? No, không có 310 mới. I'm sure we have 310 mới, mà cái 310 đó là 310 321 mà. 310 của bữa trước á, 310 của bữa trước. 310 mới là 15155 nha. 515 hả? 515. Ồ. 515. 155. Nằm ở dưới á. 155. All the way down. Oh, all the way down here luôn á hả? Yep. Chồng ơi, sáng giờ nó pull back lại á, cho em coi review lại cái chart sáng giờ nó đụng, khi mà nó pull back nó đụng vô hàng quả đen chưa? Đụng mấy lần rồi nè. Em không có nhìn được cái chart đó thôi. Đụng vô quả đen rồi hả? Dạ, đụng quả đen rồi. Ủa, lớp không có coi cái stream hả? Không được, bằng cái phone nó bị đứng giống như Brandon nói. Ok. Dạ, nó đụng quả đen lần này lần thứ 3 rồi nè. Trade and QZ3 CME at Rhythmic Cell 21. Cái này mà lát nữa chiều mà rớt là rớt cũng rầm á. Chiều mà rớt là rớt rầm á. Giờ 11 giờ 45 là the low turn đúng không? Dạ, bây giờ nó đang trong cái low turn của mình nè. Nhưng mà em nghĩ nó sẽ bounce chút xíu nữa nha. On the counter trend, and then sau đó This is counter trend? Yeah, counter trend right there. Wait for another 5 minutes. Okay. 5 to 10 minutes. Sau đó nó rớt á, thì chồng suy nghĩ tới cái vụ thằng Phượng Hoàng với cả gà đẻ trứng vàng. Chồng cứ đo thử 45 cho tới 50 điểm drop là bao nhiêu? Yeah. Man, công nhận. What a short squeeze. What a short squeeze. Có thể là Phượng Hoàng đó. Yeah, so that's gonna be a second touch của Phượng Hoàng á, since buổi sáng á. Yeah. Vậy là mình gán mình em ôm nghĩ tới là Phượng nó Hoàng hết, luôn. nó không có còn nhiều đâu. Em nghĩ nó không còn nhiều đâu. Khi mà nó pullback nó lên lại á, nó có thể make a lower high hoặc là yeah, marginal high thôi chứ nó không còn nhiều đâu. Cái ATR nó fulfill rồi mà. So bây giờ mình coi nè nha. Cái này á là chart one day. Nó reverse almost the whole thing. Không? Thành thử á, bây giờ nó phải slow down chút xíu, tại vì most of the short are cover their position already. So nó không có buyer nữa, không? Đó.
Quá dữ. Dạ rồi sau đó rồi nếu mà ai mà muốn scalp á thì scalp long rồi sau đó reshoot lại thôi. Đi mau. Mẫn có làm gì không Mẫn? Không anh. Order submitted. Trời Em ơi. mà đủ xã hội rồi em ngồi chơi xe nước thôi à. Mẫn này discipline quá à. Order filled. Tính chọc Mẫn chơi vậy đó mà discipline quá chịu không nổi. tính Order mà submitted. khiều Order khiều coi filled. coi Kiều gì, chơi vậy. Coi là mình kiếm làm chuyện đi chi. chơi mình cũng buồn không, kiếm người đi mà vô cho nó vui chứ mà. Order submitted. Order Cái này filled. em cũng ngứa ngáy đó anh Mạnh, em đủ xã hội rồi. À Cái hả. em ngứa ngáy em thấy em dòm qua cái trên phone em thấy Order chi trả nó filled. lên 10 mấy bà. Ok, trên khu này số được rồi. Thế là em cũng ngứa ngáy em scalp đó. Rồi sao lại rồi được nhiêu điểm? Cũng được hình như 20 điểm á. 20 điểm là ngon rồi. Dạ Chúc thì em mừng, ngứa chúc ngáy mừng. em scalp. Dạ Đi mau hình cho như tôi là nhờ. Order filled. Đi mau cho tôi nhờ. Tôi sẽ ra từ từ. Tôi sẽ ra từ từ. Order ông tả thử submitted. làm cái flip của cái move up thử coi từ buổi Ô sáng trời nó ơi là open trời. á. 7.6 rồi vợ. 7.6 rồi, hơn 7.6 luôn rồi. No, em đang nói từ buổi sáng nó chạy lên á. Từ cái đáy á. Rồi bắt đầu lớp thi cái drop á, lớp đi theo cái fifth á. Yeah. Để lớp hold. Yeah. Good point. Order filled. Good point. Yeah, thì 23 là ở 267. Ngay gà đẻ trứng vàng đó. Đi cho tôi nhờ. Chưa cha, công nhận tụi này công nhận nó quậy thiệt. Tụi này nó quậy, quá quậy. Quá quậy mà cũng phải chung tiền. Quậy cách nào cũng phải chung à. Order filled. Quậy cách nào cũng chung tiền à. Chung cho tôi. Order filled. Quậy quá. Kiểu này chắc nó chạy sideways. Yeah, nó phải chạy sideways thời gian. Anyway, về Phượng Hoàng đi rồi tôi ra ăn mớ. Order filled. Order submitted. Đâu có Order gì đâu. filled. Đi. Order submitted. Order filled. Đi. Đó. Chúng bắt đầu bán Order filled. Đó. Order submitted. Đó. Cho tôi Order tôi filled. nhờ. Order filled. Cho tôi nhờ. Tôi không có sợ bạn đâu. Order Bạn đừng có submitted. xạo. Đó. Order filled. Order filled. Order submitted. Order filled. Come on, keep selling. Order If you don't order sell, I'm gonna filled. get out more. Keep Order selling. submitted. Keep selling. Order Keep filled. selling. Keep selling. Trời ơi, nó còn bán đỏ lè thép luôn. Order filled. Đó. Order Đó. order submit. Order Quá filled. dữ, quá dữ, quá dữ, quá Order dữ, quá dữ. submitted. Quá dữ, quá dữ. Đó. Order Đó. filled. Order Quá Người dữ, filled. quá nào? dữ, quá dữ, quá dữ. Người nào nói Order submitted. Order filled. là M3 room không biết chơi? Order submitted. Người nào? Ai nói vậy? Em hả? Order filled. Không ai Order nói. filled. Mà cũng sẽ có người nói trong tương lai. Tuổi này nó chơi tầm bậy tầm bạ. Order filled. Hồi nãy kêu sốt từ lúc hồi nãy đó, không ai vô sốt à. Order filled. Order submitted. Order filled. Để cho phải Anh Minh nói phải nhập vô Order gia đình submitted. đi chứ. Order submitted. Hồi nãy có Order filled. để cho mình thiền trưởng đi thiền trưởng hả? Không thấy cô đơn rồi mình nói vô liền đó, mình nói là phải vô với thiền trưởng, sốt ngay đó là đúng rồi. Rồi Đi anh Minh mà. cái Gì câu đâu hỏi mà. anh nói nữa anh Minh. Cái cô gì gương kia người ở trên tường anh Minh. Mirror mirror. Vô mau, vô mau, vô mau, vô Để mau. để cho ông soi có một mình tội nghiệp không? Order Ra filled. bớt, ra bớt, ra bớt. Order filled. Ra bớt. Ra bớt. Come on, come on, come on. Mày rớt giùm tôi đi. Mày rớt giùm tôi đi. Order Ra bớt. filled. Bây giờ là mình ra market hết, mình còn không bao nhiêu hết á. Order filled. Ra market từ từ hết luôn. Đụng Phượng Hoàng nó bao nha. Order Dạ. filled. Dạ.
thấy thank you Mẫn. Nó còn nữa đó mà mình sợ nó bounce mạnh, thử mình không muốn chung lại tiền. Mình không có muốn chung lại đâu Mẫn ơi. Đập nè, nó chuẩn bị đập nè. Come on. Scroll that tape red. Scroll that tape red. Trời ơi. Đó, scroll that tape red. Flush coi. Flush. Trời ơi. Ghê quá, khúc này hơi bị ghê. Ra. Flush cái đi. Cho nhờ cái coi. Flush cho nhờ cái coi. 81, 82. Trời ơi, hồi ra. Còn 9 contract chưa tới nổi. Come on. Ra. Chưa chà, chúng nó bắt đầu. Come on, don't do that. Chưa chà, chúng nó bắt đầu nó don't do that. Don't bounce yet. Đó, nó chuẩn bị nó bounce hay đây. Come on, flush. Không bounce thì flush đi. Đó. Cho mày hết xạo, chạy cho dữ vô. Rồi ra. Cái giờ này sao nãy giờ thiền trưởng tự sướng không nhỉ? Ủa, tại vì đâu có ai chơi thì mình phải chơi theo. Thiền trưởng lướt sóng một mình mà, mình chơi theo. Mình ôm tàu mình chạy là chạy thoải mái. Vô tư. Còn Brandon nữa mà. Vô tư. Chưa chà, không có sợ ai bị xây sóng. Chưa chà, nó mua kìa. Jesus. Come on, let's sell. Nó bounce nha. Yep, đang sợ đây, bây giờ nó làm sợ rồi. Tới khúc này là gì sợ. Come on. Ra gần hết rồi. Come on. One more leg down please. Anh để cái thằng em bắt đó nha, nó cái mà lúc mà nãy mà nó xuống là nó gặp Phượng Hoàng cái gì là số lượng bán rất là nhiều nhưng mà không có người mua nha. Ồ vậy đó hả? Dạ. Oh. Ok. Dạ. Vậy đi xuống nữa đi. Xuống nữa cho tôi nhờ. Đâu có bán không có người mua là nó đảo chiều cho nó lên chứ. Đúng không? Giống như là cái đó là effort no result mà. Bán không có người mua. Dạ. Bán không có người mua. Tức là bị ế. Nếu có người mua thì nó xuống nữa đúng không? Nếu mà không có người mua nó sẽ quay đầu. Em nghĩ cái lô hơn chuẩn bị hết rồi nha. Dạ. Không, anh nghĩ còn nữa. Anh nghĩ nó còn nữa. 15 phút nữa là nó hết rồi. Anh nghĩ nó còn nữa. Bây giờ mình có tiền rồi mình đâu có sợ nó. Đó, flush cho tôi đi. Mình ra từ từ. 1-2 nhát chơi vậy đó. Chơi xong vậy đó. Tới giờ không có cần rush rồi, thành thử mình ra mỏng như thôi. Đó. Làm gì nhau? Láo. Chú chà mà thật sự cái nãy nó short squeeze quá luôn. Short squeeze quá dữ luôn. Phải nói là thị trường này là quá ghê gớm. The volatility nó cao quá trời cao luôn. Reverse nguyên một cây candle đó. Trade ESC3 CME at rhythmic by 50. Brandon này nói gì? Order failed. Order submitted. Wow. Order submitted. Oh, no, I didn't say anything. Order failed. Ra hết rồi. Order failed. Flat. Brandon xong chưa Brandon? Flat. Yeah, I'm done. Good job, Brandon. Chúc mừng bác. Thank you. Chú chà nó thank you. Tiếp kho báu phải tắt hả? Dạ, lát nữa lên nó hy vọng nó lên lại một lần nữa cho mình đập nó một lần nữa phải không? Cái treasure, cái thằng mà kho báo anh nó shift cái zone đó là bây giờ là hồi sáng là cái thằng anh đó, cái lúc mà nó xuống dưới là nó nằm ở ngoài đúng không?
Bây giờ nó shift vô giữa zone luôn. Ủa vậy đó hả? Dạ. Thì nó là hồi sáng nó cũng là measure move, nhưng mà bây giờ nó cũng là measure move, tức là khi mà mình đi. Dạ, hiểu, dạ. Dạ. Yeah. Interesting. Wow, tụi này nó bullish, quá trời bullish luôn. Quá dữ. Rồi, đáng nhẽ mình không, có nó lên chứ mình. mình chờ nó oversold một thời gian đi, cái xong mình đánh lên. Có thể mình đánh lên được bây giờ nè. Không, Em bắt sợ đâu cũng có đúng chứ sao mà sai hoài được. Dạ, có thể là mình đánh lên được bây giờ nè. Đó. Order filled. Vô. Em nghĩ đánh lên được á, đánh lên được, nó sẽ lên lại cái vùng mà 320 á. Yep, retest cái đó đi. Retest cái đó đó. Mình vẫn còn ở trong cái low turn nha, so be mindful. Nó có thể pull back one more đó. Ok vợ. Chạy đi. Chạy đi. Chạy đi cho tôi nhờ. Giờ còn mỗi mình ổng tự sướng vậy hả? Rồi, thuyền trưởng bữa nay mà bắt cá quá nhiều là ngày mai vô bờ nha, mai không có đi đánh cá nữa nha. Mai không đi đánh cá nữa, rõ ràng. Thì bắt quá nhiều cá rồi. Vô, đó. Vô. Lên, let's go. Trời, lên tới đây nó bán hả? Squeeze cái coi cho tôi ra coi. Chưa, còn nữa, chưa. Squeeze cho tôi ra coi. Còn nó phải lên tới 32. Nó slow down kìa. Come on. Order ra filled. mớ, nó slow down lên kìa. Come on. Lên nó phải lên cỡ khoảng 320 á. Em nghĩ lên khoảng 20. Come on. Order filled. Bán à, ăn ở cổng vô đây nó bán. Ăn ở không vô đây bán, thiệt tình. Không sao đâu. Không, nó cái đó là ngay kiếm tiền giống như lớp thôi. Không, nó ngay 7 API nha, cho nên là nó return chút xíu. Thì nó muốn kiếm tiền giống như mình mà mình hy vọng nó kiếm hơn, nhiều tiền hơn để cho mình ăn ké. Nó đâu ăn ở không đâu. Hôm nay thuyền trưởng làm anh dữ quá, dẫn cả nhà đi ăn lobster chay coi. Chơi lướng nhâm nho gì? Chuyện nhỏ. Thì thuyền trưởng bữa nay là tàu chở đầy cá. Nặng quá sợ coi chừng. Loaded. Tàu khẩm luôn, chở cá khẩm luôn. Sẽ còn những ngày này nữa. Lên cho tôi nhờ, trời ơi. Cái ATR là 307 nha, nằm trên nha. 307 hả? Gần tới rồi. Tới rồi, nó đụng đó, có thể nó bao chút xíu. Nó còn lên nè, nó phải lên cỡ 320 á. 322 á là 15 nha. Giờ này cao quá rồi, sợ, anh cũng sợ quá. Chạy quá cao rồi, chơi nó đập một cây xuống là vỡ mạch trên mình đi. Cá bự bắt hết giờ các con là lo gì. Thôi, mình đi công chuyện cái mình bay lại liền. Đó, thấy không? Thấy trên màn hình không? Take profit and run. Thấy không? Be smart about trading profits. Thấy không? There you go. You see that? Có reminder đàng hoàng đó. Anh thấy program có mà gì, anh có Alexa phải không? Không, cái này là cái Q clock nè. Cái clock này Alexa ngày nào cũng nhắc ổng 11 giờ stop trading mà ông đâu có stop rồi. Có phải program có Alexa take profit and run, take profit and run, cứ nói mỗi phút. Mà quan trọng mình có làm hay không? Set up Alexa kiểu đó là ngày sau là ông rút Alexa ông quăng luôn á. Hay nè, Alexa nó cũng biết không, nó Alexa stop. Ông nghe mới sợ. Ông cho là Alexa ra biển luôn á. Bữa nào đã bực mình quá hả, rút dây quăng cái gầm.
fun. Well, great trading today. Great trading. Yeah, very great trading today. Actually, last night là tụi em đã met cái goal rồi. Nhưng mà ông kia ông muốn xem là nó có đi theo cái đường của ông á. Đêm ngủ đâu có nổi đâu anh. Nhưng mà 2-3 giờ he sáng dậy. made adjustment, you know, he made adjustment to the way that the market move. Thì đó, cho nên ông muốn coi Em có xem cái nó quạt đi rồi, theo em thì nói không. mà gió mà nó không có đi theo chiều á, mình đổi thêm mà đổi hướng đi theo gió mà. Đêm đâu có ngủ đâu. Ngủ xong giờ đó dậy ra canh cái market để coi xem nó làm gì đó. Rồi. You learn anything anh Minh? Oh, I learned a lot just by listening and to see the way that how Andy trade. Okay, that's good. Trade ESC3 CME at Rhythmic Cell Bây giờ bữa nào 52. anh Minh gặp mấy cái ông bạn anh Minh mà trade stock á. Now you have something to tell them, right? You know, the funny thing is, that people, everybody's different. Some people á, là nhiều khi á, mình chưa bao giờ là biết something new thì mình dễ adapt, mình dễ accept, đúng không? But there's a lot of people that have a little issue that if they know something already and you're trying to show them something new, it's gonna be hard for them to make the transition and change. Nó có cái câu của thằng Mỹ nó nói là it's hard to teach the old dog new tricks. So it's up to the people. Yes, Có nhiều agree. người á, có nhiều người á, người ta thấy cái gì mới người ta dễ adapt, dễ accept lắm. Nhưng mà cũng có nhiều người á, they don't want to make the change and they don't want to, you know, they rather stick to their old thing. It doesn't mean that it works, but because you know they get used to it and they rather stick to their old thing. So Very agree. Very agree. Yes. Nó depends on the person too. Thì khi nào mà mình nói chuyện chính xác mình nói chuyện với ai mình nói chuyện với ai mà mình feel giống như là họ không có muốn take in new stuff, then you know mình stop right away, mình không có force cái gì đó, đó như là cái duyên vậy đó. Chính rồi, đúng rồi, chính xác. Giống như bạn mình đó là mình là không có ấy luôn á, không giống như là không not even try, tại mình biết là họ suy nghĩ như thế nào, cho nên là mình cũng không có khuyến khích luôn á, không có tại vì mình biết đó là họ chỉ như vậy, họ không có thay đổi được, họ không có thể nào mà thay đổi cái suy nghĩ của họ được hết. Mà biết làm sao trong cái này á, mà cái personality mà cái con người mà không thích thay đổi á, mà không dễ adapt, giống như là chết, không có make new adaptation, nó là chết á, tại vì cái market makes you have to adapt fast. Chứ còn không là cái kiểu mà cứng đầu mà là đuối á. Cứng đầu mà không cứ nghĩ là lúc nào mình cũng đúng là mấy người đó khó lắm. Khó. Thứ nhất là khó, lúc nào nghĩ cũng đúng. Thứ nhất là mấy người đó là không thể train cho họ được, họ không có training được. rất khó. Rất khó, không có training cho họ, như mình nói cái gì họ đối với họ là nó cũng không có ý nghĩa vậy đó, nó không có make sense đối với họ, nên là họ không có học được. Đó là cái thứ nhất. Vấn đề thứ nhất là không có train được là sẽ không có thay đổi, không có học được, là không